Please wait just a minute. We change. Yes, just let me know when to proceed. Okay. Hôm nay thì tôi sẽ trình bày cái bài về cập nhật điều trị u thần kinh đệm độ thấp ở trẻ em. Okay, please, Dr. Brandon. So I will start by presenting a case of a 9-year-old girl who presented with an episode of staring and inattentiveness. She had EEG, which showed focal slowing and seizures arising from her left temporal and parietal brain. Tôi sẽ bắt đầu với trẻ 9 tuổi biểu hiện có một cái cơn chóng mặt, và trên điện não đồ thì có một cái sóng bất thường ở thùy trán và thùy thái dương bên trái. Her MRI scan showed a T2 hyperintense lesion in the left temporal lobe that was avidly enhancing. Trên phim T2 thì các bạn nhìn thấy là có cái tăng tín hiệu, và trên phim T1 tiêm thuốc thì có ngấm thuốc đều ở thùy thái dương trái. So for a lesion like this, a differential diagnosis, astrocytoma, ependymoma, glioneuronal tumor, choroid plexus tumor, and many other less common diagnoses. Với cái tổn thương này thì chúng tôi nghĩ tới những cái bệnh học sau, đó là bệnh astrocytoma, bệnh ependymoma, hoặc là bệnh cái gliotumor, hoặc là bệnh cái choroid tumor của cái khối u của cái đám rối mạch mạc. So in this case, we proceeded with a craniotomy for resection of the tumor. And because this was in the left temporal lobe, I wanted to make sure to respect the eloquent brain. The superior temporal gyrus on the left side is an important area for speech. So you can see we made a very small window in the cortex. You can see here, and resected this tumor through a small window. Với cái tổn thương ở thái dương trái này thì chúng tôi đã tiến hành mở nắp sọ để lấy khối u. Tuy nhiên bên trái là cái vùng chức năng rất là nhiều, nhất là vùng ngôn ngữ. Do vậy tôi đã mở rất là xuống thấp, và cái phẫu trường của tôi mở rất là nhỏ để bảo vệ cái hồi thái dương giữa và thái dương trên. Đây là vùng chức năng của vùng ngôn ngữ. So in general, the principles of surgical treatment for a low-grade glioma, our goals are to provide tissue for a histologic diagnosis. We want to reduce the mass of the tumor and treat any elevation in intracranial pressure. We want to help with therapy by reducing the cellular volume of the tumor, and if necessary, restore CSF dynamics. Đối với cái khối u thần kinh đệm ở trẻ em thì cái tiêu chí đầu tiên đó là có mô bệnh học để chẩn đoán. Tiêu chí thứ hai là giảm tối đa cái hiệu ứng khối và điều trị cái hội chứng táo nội sọ. Và cái cuối cùng là chúng ta có một số trường hợp chúng ta phải lặp lại lưu thông dịch não tủy. So of course, to obtain a histologic diagnosis, one option would be a biopsy. But for low-grade glioma, the mainstay of treatment is craniotomy and resection. Với những trường hợp mà chỉ cần có mô bệnh học thì chúng ta chỉ cần sinh thiết bằng sinh thiết mở hoặc là sinh thiết bằng cytotactic. Với những trường hợp khối u thần kinh đệm bậc thấp thì phẫu thuật cắt bỏ khối u là chủ yếu. So for this child, our case, you can see immediately after surgery, again, we've done a small cortical window, and you can see a nice resection, but there is a small rim of enhancing tissue remaining. And this is important. Đây là cái hình ảnh ngay sau mổ chúng tôi tiến hành chụp MRI, thì các bạn nhìn thấy chúng tôi mở cái vỏ não rất là nhỏ, và khối u đã lấy được phần lớn, tuy nhiên vẫn còn một cái phần nhỏ ngấm thuốc ở viền.
So different types of low-grade gliomas include pilocytic astrocytoma. These are grade 1. Diffuse astrocytoma, they are WHO grade 2. And glioneuronal tumors such as DNET and ganglioglioma, which can be grade 1 or grade 2. Đối với cái u thần kinh đệm mà bậc thấp ở trẻ em thì có ba cái bệnh học thường gặp, đó là u sa bào lông là độ 1, u sa bào lan tỏa là độ 2 và cái bệnh học đó là DNET hoặc là u cái ganglioglioma, thì đây được là nhóm bệnh lý là u thần kinh đệm độ 1. In this case, the diagnosis was ganglioglioma. Đối với cái ca mà tôi vừa tôi mổ đấy thì đó là giải phẫu bệnh là ganglioglioma. So again, our goals for surgical treatment are maximum safe surgical resection. We did not go back to remove that small bit of residual enhancement because of the concern for speech cortex. However, it is important that you follow the patients very closely, and if there is evidence that the tumor begins to grow again, consider more surgery. Về tiêu chí phẫu thuật đối với những thần kinh đệm độ thấp đó là cắt bỏ tối đa khối u và đảm bảo chức năng thần kinh. Và đặc biệt là đối với những cái vùng chức năng thần kinh thì chúng ta cần phải bảo vệ chức năng thần kinh. Đối với cái ca mà tôi đã đấy thì các bạn thấy là tôi đã lấy gần hết khối u và có cái phần ngấm thuốc. Tuy nhiên là đây là vùng ngôn ngữ nên tôi quyết định không tiến hành phẫu thuật lại, và chúng ta có thể theo dõi, và nếu như sau này cái khối u mà tiến triển thì tôi mới cân nhắc là phẫu thuật lại sau. This illustrates the importance of the anatomical location of the tumor. In addition, you must consider how invasive is the tumor. The grade 1 lesions are often a distinct mass that is not a part of the surrounding brain. That is compared to a diffuse astrocytoma or WHO grade 2, which is within the brain parenchyma itself and truly not distinguishable from the surrounding brain. Cái chiến lược mà cắt bỏ được toàn bộ khối u hay không thì nó phụ thuộc vào thứ nhất là vị trí khối u. Nếu vị trí mà liên quan vùng chức năng thì nguy cơ là gây ra thiếu hụt thần kinh sau phẫu thuật, nên là chúng ta phải tính đến cái vấn đề này. Cái thứ hai là về cái tính thâm nhiễm của khối u. Nếu khối u mà tính lan tỏa như là u diffuse thì cái tính cắt bỏ toàn bộ là sẽ khó khăn hơn là đối với u sa bào thể lông. Và cái cuối cùng nữa là cái sự tăng sinh mạch cũng như là liên quan với mạch máu thần kinh. Here is another example, a different case. This is a diffuse astrocytoma in a surgical video. You can see that the gyri are expanded, but in a diffuse low-grade glioma, it tends to respect the peel border. So you can see this gyrus is involved, but the adjacent gyrus is not. This means that we can use a sub-peel resection technique to aspirate the abnormal tissue and leave behind the normal brain. Đây là cái ca ví dụ chúng tôi mổ, đó là một cái u sa bào lan tỏa ở trẻ em. Các bạn có thể nhìn thấy là các cái vùng ranh giới, cái màu sắc nó khác, và chúng tôi đã dùng kỹ thuật là sub-peel technique, tức là đi dưới màng nhện và chúng tôi bảo vệ các cái hồi lành tính, là chúng tôi phẫu tích theo các cái vùng ranh giới. This video is I'm using it courtesy of Dr. Rick Boop at St. Jude's Hospital in Memphis. Here you can see they're finishing the dissection around the periphery of the tumor, and then at the end they will lift out the tumor specimen. Các bạn nhìn thấy chúng tôi đi phẫu tích theo vùng ranh giới và đi xuống sâu ở phía dưới theo cái ranh giới của khối u. After surgery for low-grade glioma, we recommend an MRI scan within 48 hours to assess the extent of resection. Đối với cái u thần kinh đệm bậc thấp thì chúng tôi khuyến cáo là nên chụp cộng từ sau 48 giờ sau phẫu thuật để đánh giá cái khả năng cắt bỏ toàn khối u. And for residual tumor, small amounts of residual, observation is often the appropriate treatment.
Nếu như mà cái tổn thương mà còn nhiều thì chúng tôi cân nhắc phẫu thuật lại, và những cái tổn thương mà còn tồn dư ít thì chúng ta có thể theo dõi. And again, prognosis is favorable with a gross total resection, but residual disease may grow over time. Đối với u sa vào lông thì đây là u có tiên lượng rất là tốt. Tuy nhiên một số ở vị trí thì cái tổn thương mà còn tồn dư đấy thì nó có thể tồn tại nhiều năm mà ít tiến triển. And here you can see our case once again at 6 months after surgery. You can see that that small area of enhancement has now gotten larger. The child is doing quite well, but this is a concerning amount of tumor. So we plan to return and resect the remainder of the tumor. Trên đây là cái ca mà tôi đã trình bày từ lúc đầu đấy, một cái tổn thương ngấm thuốc nhỏ ở viền ấy, thì sau theo dõi 6 tháng thì bây giờ nó đã tiến triển và phát triển. Bệnh nhân không có cơn động kinh, chúng tôi ghi điện não đồ thì vẫn có sóng bất thường ở chỗ T5. Here you see one option to assess the safety of resection is a functional MRI. This is a sentence completion paradigm. So you can see her speech areas are distinct from the tumor. That's reassuring that we can resect the remainder of the tumor safely. Đối với trường hợp này thì liên quan đến vùng ngôn ngữ, nên các bạn nhìn thấy chúng tôi chụp cộng từ chức năng. Thì cái vùng màu xanh đấy là chúng tôi là cái vùng ngôn ngữ, nó rất là gần với khối u, do vậy chúng tôi phải có chiến lược để lấy khối u và bảo vệ được cái vùng chức năng này. And indeed, she had a resection that you can see here, removing the remainder of the tumor. Đây là hình ảnh chúng tôi đã lấy toàn bộ khối u lần 2. Now, I would like to move on to Dr. Metrock and allow her to speak about medical management. So I will stop sharing my screen, and Dr. Metrock will tell you much more about low-grade glioma. Thank you, Dr. Brandon. Sau đây tôi sẽ chuyển tiếp sang Dr. Metrock sẽ trình bày tiếp cái bài của tôi. Và phần thứ hai là phần điều trị nội khoa, hóa chất. Phần phẫu thuật thì tôi đã trình bày xong. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Thank you, Dr. Brandon, with beautiful presentation. Good morning, Dr. Metrock. Hi, thanks for having me. It was telling me I cannot share the screen. Chào mọi người. Ngay sau đây tôi sẽ share cái bài trình bày của tôi. Và bây giờ các bạn có thể xem cái bản tiếng Việt mà chúng tôi đã dịch về phần nội khoa đối với u sa vào u thần kinh đệm bậc thấp. Still says host has disabled attendee screen sharing. Dr. Metrock, please share your screen. Okay. Still getting the same host disabled attendee screen sharing message. No luck. Any thoughts? Here we go. Okay, hi, I'm Katie Metrock. I'm one of the neuro-oncologists at UAB in Children's of Alabama. And I'm going to talk a little bit more about the details of low-grade gliomas. Xin chào các bạn, tôi là bác sĩ nội nhi của bệnh viện Alabama. Tôi xin trình bày về phần điều trị nội khoa. So low-grade glioma is really an evolving story. We're kind of in an exciting time right now in learning about these types of tumors. My objectives today are to
to do a brief overview of low-grade gliomas, talk about some of the traditional treatment regimens, the evolving landscape of these tumors with our current trials, and then some future directions. Đối với cái u thần kinh đệm độ thấp thì đã có một cái lịch sử nghiên cứu dài. Ở bài này tôi sẽ trình bày phần đó là tổng quan và phác đồ điều trị hiện nay và cái chiến lược mới cũng như các cái thử nghiệm lâm sàng và các cái hướng trong tương lai. So low-grade gliomas are any glial tumor that is a WHO grade 1 or grade 2 glioma, also categorized in there the glioneuronal tumors. And it's the most common pediatric brain tumor with an annual incidence of 2 children per 100,000. Đây là cái khối u được phân loại là độ 1, độ 2 theo Tổ chức Y tế Thế giới và cái u tiến triển rất là chậm và chiếm khoảng 15 đến 20% các loại khối u ở trẻ em. Và tần suất bệnh 1,2 trên 100.000 dân, 1.000 trẻ em. Children with NF1 have about a 15 to 20% likelihood of developing a low-grade glioma. They behave differently than the patients without NF1, but we certainly treat a large number of these kids. Có một cái lưu ý đó là đối với những cái trẻ mà bị bệnh NF1, tức là bệnh cái liên quan đến di truyền NF1 thì có đến 15 đến 20% là có cái phối hợp đối với phát triển là u thần kinh đệm độ thấp. Do vậy chúng ta cần phải lưu ý để sàng lọc. The WHO has recently come out with its latest edition, and so its section on gliomas, glioneuronal tumors, and neuronal tumors is shown here. The biggest difference is that they're starting to include the underlying genomics, the molecular information that we're learning about these tumors into the diagnostic criteria. Đây là cái phân loại mới nhất năm 2021 và sắp sửa được ban hành. Và chúng tôi cũng sâu lên ở đây, như các bạn thấy người ta chia ra là cái glioma ở trẻ em thì gồm có glioma độ thấp và glioma độ cao, và cái u thần kinh độ thấp thì ngoài thì còn có các cái phân loại dựa vào gen MYB và các cái H3K27. Do vậy là cái phân loại ngày càng chi tiết hơn. These tumors on imaging can look very different, and I think that speaks to just the variable nature of this broad category of low-grade tumors. So they can really be anywhere in the brain and spine. They can be solid, they can be cystic, or components of both, and they can have different enhancing characteristics. And when it comes to NF, the enhancement might be there on one MRI and sort of magically disappear on the next. And so there's a lot of different characteristics by imaging. Đối với cái vị trí của khối u này có thể gặp được rất nhiều nơi và thường gặp nhất là ở hố sau, và sau đó thì các cái có thể đối với bệnh nhân NF thì lại có thường gặp là u ở của hệ thống giao thoa và dây nhìn, và cũng có thể gặp ở tủy sống. Trên cái hình ảnh thì các bạn nhìn thấy là đối với cổng từ thì mặc dù u độ 1 nhưng lại là ngấm thuốc. Regarding outcomes, these patients tend to do well from a survival perspective over time. You know, looking at thousands of children, this curve shows a very good overall survival. And if you look at this by itself, I think it can be a little bit, it can fool you a little bit into thinking that these are truly very, very benign tumors, but that's not always the case. Đây là cái nghiên cứu trên 10.000 trẻ thì các bạn nhìn thấy là đây là cái u rất là lành tính và cái thời gian sống rất là kéo dài, và có những bệnh nhân sống kéo dài, và chúng tôi trên bảng này chúng tôi tính theo tháng là trên 400 tháng và 500 tháng, là cũng là minh chứng cho cái bệnh này tiến triển từ từ. So although the overall survival is good, this is a graph that shows event-free survival in these patients. This was taken from one of the earlier COG studies, A9925, that looked at carbovincristine, that's regimen A, compared to TPCV in regimen B. And you see the curve looks very different from the one I previously showed.
with a median time to progression of less than 2 years. So if they're not able, if the surgeons aren't able to go in there and take it all out, like Dr. Rock was talking about, these patients often have recurrent disease and often multiply recurrent disease. So it ends up becoming a chronic condition for them, where they're having to be treated multiple times over time with subsequent side effects and morbidity. Trên hình ảnh các bạn nhìn thấy là cái màu vàng là cái màu xanh, đó là phác đồ điều trị đối với carboplastin và vancomycin. Đối với màu vàng là phác đồ điều trị đối với TPCV, tức là procarbazine, nomustin, vancomycin. Đối với hai phác chúng là cái phác đồ mà B thì điều trị với cái thời gian sống sót là tốt hơn. Tuy nhiên là có những cái bệnh nhân vẫn có tiến triển đối với cả hai phác đồ điều trị này. So that brings me to talking about the traditional treatment regimen. Oftentimes we do treat these patients and have traditionally treated them with carboplatin and vincristine regimens, which is a long regimen with many visits to the clinic. There's also the TPCV that we just talked about. In the early days, they were using the dibromodocetol as well, but that's not available, so it's actually just been dropped from the regimen. And vinblastine monotherapy, the group from Canada showed that there's some good efficacy there, and it's a very well tolerated treatment regimen. For recurrence or progressive disease, really any of those regimens I just discussed can be used, especially if they weren't used in the past. But honestly, these kids go through treatment so much that sometimes you revisit treatments they've already seen. You could also try bevacizumab and plus or minus irinotecan. Some people have tried Timidar with variable responses. But these are very broad therapies, and you're very unsure of how the patients are going to respond. Đối với cái u thần kinh đeo đầu thì cần tiêm cái thuốc đầu tay thì các bác sĩ nội khoa thường sử dụng là carboplastin và vancomycin. Và còn một cái phác đồ khác thì cũng được các bác sĩ lựa chọn đối với những cái trẻ lớn, đó là TPCV, đó là procarbazine, nomustin, vancomycin. Những cái trẻ mà cái u sau cái thời gian đánh giá thì là tiến triển thì vẫn có thể sử dụng lại đối với những phác đồ trên, hoặc là phối hợp thuốc ức chế tăng sinh map. Can you hear me? Yes, please next. Yes, it sounded like you guys had gone out for a minute. Okay, one of my mentors told me one time that I don't necessarily like comparing the tumors to a game, but the analogy was that low-grade gliomas are often like a game of chess, where the tumor makes a move and you make another move to try to counteract it. And that is a long, drawn-out game of chess over time, over years, where one move, one treatment regimen. Maybe a few years later, another move, another treatment regimen to try to stop the tumor. Đối với cái bệnh lý này thì tôi cũng muốn nhấn mạnh là phác đồ điều trị thì chúng ta có hai phác đồ trên. Tuy nhiên rằng là cũng chưa có phác đồ nào hiệu quả thực sự hoàn toàn đối với cái bệnh lý này, và có nhiều các cái nghiên cứu mới và cũng đang cần phải tiến hành. But now, as the landscape is evolving, as we're learning more about these tumors, we're having more tools in our toolbox. This was Time magazine from 2001, where it actually says there's a new ammunition in the war against cancer, and these are the bullets, the targeted therapy going after molecular mutations. This specifically was talking about Gleevec, but in our case, we'll go over the targeted therapies that are hitting low-grade tumors. Đối với cái bệnh lý này thì các cái hướng nghiên cứu tiếp theo đó là các cái nghiên cứu về các cái đột biến gen của cái bệnh lý này, nhất là cái bệnh lý mà các cái khối u ở hệ thống
đường nhìn của dây thần kinh thị giác thì các cái đột biến gen MAPK hoặc là gen BRAF, EGFR1 và những cái bệnh nhân mà có cái bệnh lý NF1 thì chúng tôi cũng đang tiến hành nghiên cứu các cái đột biến gen, là mục tiêu là chúng ta có những cái thuốc để điều trị trúng đích. So this is a schematic showing a lot of the pathways that are targetable in low-grade gliomas, specifically the RAS MEK, the RAF MEK pathway, where you can have really alterations in any part of the pathway, and then it kind of crosstalks with the mTOR pathway. And as those are activated, you get cell growth and proliferation. Specifically with NF, if you have an NF mutation, then that causes RAS to be constitutively activated, leading to cell growth. Ở đây là cái mô hình về cái nghiên cứu về các gen. Như các bạn nhìn trên thì các cái gen được nghiên cứu chính là gen BRAF V600E hoặc gen BRAF KIAA, và các cái gen đột biến đối với MT mTOR là cái thuốc mà chúng tôi đang nghiên cứu để hướng vào đây. Đối với cơ chế của cái bệnh NF1 thì tác động lên cái gen RAS, và chúng tôi cũng đang hướng nghiên cứu thuốc để tác động vào các cái điểm trúng đích này. So the goal is to have medicines that target these pathways and stop cell proliferation. One of the first mutations that we found was a BRAF V600E mutation, and there are inhibitors of this mutation. Specifically, vemurafenib, dabrafenib, and sorafenib are examples of those. Và thuốc mà tác dụng đến điểm chốt chặn BRAF V600E được sử dụng đó là vemurafenib, dabrafenib và sorafenib, đã chứng minh là hiệu quả đối với những cái bệnh nhân có cái gen đột biến BRAF. All right, so PNOC, the Pacific Neuro-Oncology Consortium, did a phase 1 study of vemurafenib in children with recurrent or progressive BRAF V600E tumors. And you can see here by the waterfall plot that these patients had a really good response overall to this drug. They had 19 patients. They had 1 complete response, 5 partial responses, and 13 had stable disease. And on the right are specific examples of patients that had responses to the drug. Trên đây là một cái nghiên cứu PNOC002 về cái đột biến gen BRAF V600E trong điều trị đối với bệnh lý u thần kinh đệm bộ thấp. Hình ảnh thì các bạn có thể nhìn thấy là các cái tổn thương lúc đầu là cái tổn thương ngấm thuốc, dạng nang ngấm thuốc ở viền. Thì trong quá trình thời gian điều trị BRAF và theo dõi thì đáp ứng rất là hiệu quả và không còn nhìn thấy cái tổn thương ngấm thuốc nữa. There's another study done by Novartis that looked at the drug dabrafenib with very similar results. You can see here, this is treatment duration, and specifically I want to draw attention to these circles. That's where the patients showed first response, and you can see that this varies from patients to patients. Some have a very quick response, and some it takes several cycles of therapy. Trên đây là một cái nghiên cứu khác, nghiên cứu pha 1 và pha 2A của cái thuốc dabrafenib đối với u thần kinh địa bộ thấp có những đột biến gen BRAF V600E. Để trong điều trị thì cái tổn thương đáp ứng rất là tốt đối với các cái thuốc mà nhắm vào cái đột biến BRAF này. This is one of my patients that we treated up front with dabrafenib, and patient has done very well. This was prior to treatment, and this is after treatment. Đây là cái trường hợp đặc biệt ấn tượng của tôi, là cũng trường hợp rất là hiếm gặp, là cái hình ảnh một cái tổn thương u ở giao thoa thị giác, u thần kinh đệm độ thấp, mà sau khi điều trị thì đối với cá thể bệnh nhân này thì đáp ứng rất là tốt và khối u biến nhỏ và còn tổn thương rất là nhỏ thôi. This is another patient with an also a very good response to a BRAF V600E inhibitor.
Đây là cái trường hợp khác cũng rất là đặc biệt, đây là cá thể thôi ạ, là đáp ứng rất là tốt, mặc dù hình ảnh lúc đầu các bạn nhìn thấy rất là to, và sau này không còn thấy u nữa. But those mutations are only found in a small percentage of tumors, often gangliogliomas. And so what about the other low-grade gliomas that don't harbor a BRAF V600E mutation? Thế còn 75 đến 90% các cái khối u thần kinh đệm độ thấp còn lại thì sao? There have been several other mutations found. There was described a gain at chromosome 7q34 involving BRAF. And what it turned out was that this is actually a duplication and a fusion. So the upper black boxes represent 7q34, which is the long arm of chromosome 7. And what you see is that there's a duplication and a break point. So the 5' end of the KIAA 1549 gene and the 3' end of the BRAF gene fuses, and that basically causes continuous activation of the gene. Và đây là một cái nghiên cứu rất là chuyên sâu đối với cái phân tích cả cái đột biến gen BRAF và gen MAPK. Đối với bệnh lý u thần kinh đệm độ thấp thì chúng tôi làm một cái nghiên cứu mà đối với cả hai gen này trên một bệnh nhân để đánh giá cái hiệu quả điều trị. This is fish at the bottom. You can see a normal cell with just the two signals, but then here in the tumor cells, you see one chromosome that has two, but the other chromosome has this fusion with the third signal that's not supposed to be there. So we learned that if you try to treat those types of tumors with BRAF inhibitors, it actually sometimes upregulates the pathway and it doesn't work. So we learned that you can target the pathway lower down with MEK inhibitors and have more success. Examples of MEK inhibitors include selumetinib, trametinib, binimetinib, and mirdametinib. Một cái nghiên cứu khác đối với cái gen ức chế của cái gen MEK thì các thuốc đã cũng tỏ ra là hiệu quả đối với cái gen đột biến gen MEK. There's been studies with these drugs as well. Example is the binimetinib study that was run through PNOC. This is data from an abstract, so that it's still being analyzed, but out of 44 evaluable patients, 50% of those have had a response. And so these are children with progressive or recurrent low-grade gliomas treated with binimetinib. Đây là nghiên cứu pha 2 của cái thuốc binimetinib đối với cái u thần kinh độ thấp. Nếu như mà đáp ứng giảm 50% thể tích u thì gọi là đáp ứng một phần. Đáp ứng kém là giảm 1/4 thể tích u. Thì đối với nghiên cứu mà 57 trường hợp như này thì đáp ứng một phần là chiếm 15K và đáp ứng kém là 7K. Và đáp ứng sơ bộ là chiếm 50% các trường hợp là đáp ứng đối với cái thuốc mà ức chế điểm MEK. And these images are courtesy of Dr. Robeson, who runs the trial, and shows a response in one of the patients that received binimetinib. Đây là cái hình ảnh mà các bạn nhìn thấy là cái bệnh nhân của Dr. Rock đã gửi cho tôi, và cái tổn thương còn tồn dư và chúng tôi đã điều trị, và sau 6 tháng các bạn nhìn thấy đáp ứng cái khối u đáp ứng rất là tốt đối với cái thuốc. There's a large PBTC trial, which is the Pediatric Brain Tumor Consortium, that looked at selumetinib, another MEK inhibitor. These are patients that do not have NF, that have BRAF mutations, and these are patients that have NF, and you can see a similar good response rate to the oral drugs. Là cái nghiên cứu nghiên cứu đối với gen BRAF và gen NF1, và các bạn nhìn thấy trên cái slide ở trên là không có cái đột biến BRAF, ở dưới là có cả kèm theo đột biến BRAF. Thì ở bệnh nhân NF1 này thì có, nếu kèm theo đột biến gen BRAF thì đáp ứng tốt hơn. And this has led to some current trials that are now open. So we have a phase 3 trial of selumetinib versus carbovincristine through COG in patients with NF and untreated low-grade gliomas.
ACNS 1833 is patients without NF and progressive or previously untreated low-grade gliomas, looking at, again, selumetinib versus carbon-vincristine. ACNS 1933 is selumetinib versus selumetinib in combination with vinblastine for patients with progressive low-grade gliomas. And there's also, this is not a MEK inhibitor, but a different type of targeted therapy that also has a current open trial, larotrectinib, for patients with NTRK inhibitors or NTRK mutations. Trên đây là các nghiên cứu đang được triển khai tại Mỹ để hướng tới để điều trị các cái bệnh lý u thần kinh độ thấp. Các nghiên cứu ACNS 1831 thì là đang nghiên cứu giai đoạn 3 đối với selumetinib so với carboplastin và vincristine, và các nghiên cứu ACNS 1833 thì là nghiên cứu về pha 3 đối với carboplastin và vincristine so với selumetinib đối với u thần kinh đệm mà mới được chẩn đoán. Và các nghiên cứu dưới thì cũng là các nghiên cứu các cái thuốc mới như narochetinib đối với cái bệnh nhân u thần kinh đệm độ thấp cũng đang được nghiên cứu. And so that kind of leads me into the next section of our next steps with these drugs. And there's some thought about combining them. So we've seen response with MEK inhibitors. We've seen response here. This is shown an mTOR inhibitor that in patients with NF that led to response in a large portion of the patients. So can we combine an mTOR inhibitor and a MEK inhibitor? Đối với bệnh nhân NF thì có nghiên cứu về cái điểm đột biến gen là mTOR đang nghiên cứu ở cái pha 2, và trên 22 bệnh nhân được đánh giá thì 15 bệnh nhân là có đáp ứng. PNOC is doing that study right now. It's a phase 1 study of trametinib and everolimus in patients with progressive low-grade gliomas. Plans to move into a phase 2. Một nghiên cứu khác là nghiên cứu rất mới ở pha 1 là phối hợp cả hai loại thuốc là trametinib và everolimus đang được nghiên cứu đối với u thần kinh độ thấp. The rationale behind this is that if you only stop one of the pathways, that you might cause activation or kind of push the tumor through the other pathway. And that's shown here. We took tumor samples from patients that have been treated with everolimus, and you see increased activation of phospho-ERK. So they inhibited mTOR and increased phosphorylation of ERK. Cái nghiên cứu về điểm chốt chặn mới đó là nghiên cứu về cái điểm chốt chặn ERK, cái nghiên cứu đang được tiến hành. This shows that when you treat with both, this is a mTOR inhibitor, this is just trametinib, you get some response versus control, but in treating in combination, there's much greater response in patients that are in a pediatric low-grade glioma cell line. Cái kết luận cơ sở nghiên cứu thì đối với những bệnh nhân là NF1 mà có đột biến mTOR và điều trị thì cho tốt hơn đối với những bệnh nhân mà không có cái đột biến mTOR. Again, more evidence that maybe combining them can be beneficial. Decreased cell viability with the combinations, here shown in the light gray, increased cell cycle arrest, and increased apoptosis. The key will be seeing if the patients can tolerate the combination. Và ngày nay thì đang hướng tới là sự kết hợp của đa trị liệu gồm có hai loại thuốc, đó là everolimus và selumetinib. Cơ sở của cái phương pháp này là tác động lên cả 3 giai đoạn. Cả 3 giai đoạn làm giảm khả năng sống của tế bào và tác động vào cái chu kỳ nhân lên của tế bào và làm đẩy nhanh cái quá trình chết của tế bào. So our future directions with this evolving landscape is to understand how to better match patients with targets in a rational way, and that trying to figure out ways to get this testing more available, because it's not always affordable and it's not everywhere. So how can we get more patients tested for these targetable mutations? Then we have other questions to learn about duration of therapy, long-term side effects. So we still have a lot to learn, but it's a very positive outlook at this point where I think we're getting more and more tools to help fight these chronic tumors. Tuy nhiên cái việc mà phối hợp thuốc này thì cũng còn nhiều cái vấn đề. Vấn đề thứ nhất là không phải hình thái với di truyền với bệnh lúc nào cũng khớp với nhau. Và cái nghiên cứu về số lượng bệnh nhân thì chúng tôi vẫn còn ít.
cũng như là việc theo dõi bệnh nhân và tác dụng phụ lâu dài cũng cần phải được nghiên cứu thêm đối với cái sự phối hợp của hai loại thuốc này. I apologize for going a little long, but I thank you for your time, and I'm happy to answer questions. I'm not sure if that wants to be at the end after Dr. Rock and Dr. Dahl talk about medulloblastum. Trên đây là bài trình bày của tôi. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Tôi sẽ nhường sang bài tiếp theo của Dr. Rock và Dr. Dahl. Các quý vị có đặt câu hỏi không ạ? Thank you. Thank you very much. Thank you, Dr. Medrop, with your presentation. I have a question for both of you. In Vietnam, for chemotherapy, we need to pathology. As you know, no-grade glioma in brainstem or in the chiasma. Sometimes we could not have a biopsy example in no-grade brainstem, no-grade glioma. What do you think about we need a pathology before treatment chemotherapy or don't need to biopsy? I will start by saying that in the brainstem, low-grade glioma is often exophytic tumor, which means that at least some of it can be resected with surgery, and that will give you a tissue diagnosis. If the lesion is entirely intrinsic to the brainstem without any exophytic component, I'm not sure that it is likely to be a low-grade glioma. Thank you. I will challenge. Tôi có đặt câu hỏi tại vì u thần kinh đệm độ thấp thì thường đối với những cái u thần kinh đệm độ thấp thì gặp ở tiểu não hoặc ở vùng bán cầu đại não thì phẫu thuật rất dễ. Nhưng mà những cái khối u thần kinh đệm độ thấp ở thân não hoặc là ở giao thoa thị giác thì chúng ta có cần đặt ra là phải sinh thiết thì chúng ta mới điều trị hóa chất không? Thì giáo sư Brandon có trả lời đối với cái u thần kinh đệm độ thấp ở thân não thì nó chia ra mà các loại. Thứ nhất là nếu như cái loại mà exophytic tức là lồi ra ngoài thì can thiệp phẫu thuật là chủ yếu, và lúc đấy phẫu thuật thì đương nhiên chúng ta sẽ có bệnh phẩm. Và đối với trường hợp mà u mà nó dạng mà phình ra và có cái điểm tiếp cận thì người ta cũng đặt ra là sinh thiết. Còn bên các ông ấy chỉ không sinh thiết đối với những trường hợp mà u hoàn toàn nằm ở bên trong thân não và không có cái phần phát triển ra ngoài. Okay, thank you, Dr. Brandon. I understood. For optic pathway tumor, on the other hand, it's often quite apparent based on the anatomy that it is an optic tumor and therefore low grade. So I think, Dr. Medrock, those we would be more comfortable treating without surgery, correct? Without a biopsy? If it's a classic looking tumor, yes, we will often treat those without tissue. Especially if the vision is intact. Certainly if the vision is already lost, the situation sometimes changes, but and then also the question remains if the patient have NF or not NF, because that certainly changes their management as well. Dr. Maddox, can you talk more about the optic pathway glioma with NF? So in patients that have NF, usually if they're going to develop an optic pathway glioma, it's going to be present on an MRI by 2 to 3 years of age. We don't recommend doing surveillance MRIs, but we do recommend doing close vision exams. And if there's any evidence of changes in vision, or in the young children, we call decrease in the retinal nerve fiber layer, then that warrants an MRI. And if there is a decrease in vision and a tumor seen on the MRI, that is an indication for treatment. Some of these patients get MRIs for other reasons, and the optic pathway glioma is seen. And if their vision is intact, those can actually be followed over time, and treatment can be withheld because many of those tumors will not cause vision changes, and you can save the patient from unnecessary therapy. Okay, I will challenge. Ông Brandon thì có chú ý đó là đối với cái bệnh lý của cái glioma của giao thoa thị giác thì là bệnh lý khác.
đối với bệnh lý của giao thoa thị giác thì thường gặp ở bệnh nhân 15 đến 20% ở bệnh nhân NF1, và lúc này thì chúng ta thường phải điều trị sớm hơn vì sẽ ảnh hưởng đến thị lực. Thế thì bà Medrock thì có lưu ý rằng là đối với bệnh nhân NF1 thì chúng ta phải sàng lọc cái bệnh cảnh của cái giao thoa thị giác, mà không phải là chúng ta sàng lọc bằng chụp cộng từ, mà cái đầu tiên chúng ta sàng lọc là đi khám mắt, và nếu như bệnh nhân có biểu hiện là bất thường thì đấy là cái biểu hiện đầu tiên của cái nghi ngờ. Và ngay cả đối với theo dõi thì chúng ta cũng sẽ theo dõi bằng cả khám mắt và phim cộng từ. Nếu như mắt bệnh nhân mà có biểu hiện là nhìn kém đi, kèm theo phim cộng từ có khối u tiến triển, thì đấy là lúc mà chúng ta khởi đầu điều trị. I will say that if the patient does not have NF, they do need treatment regardless of if the tumor is growing or there's vision changes. They will need treatment. Okay. Audience, Vietnamese audience student have a question for Dr. Medrock. With the diffuse intrinsic pointing glioma grade 2, what is the protocol to treatment? If something is truly a DIPG, it doesn't matter if it's classified as a WHO grade 2 or grade 3 or grade 4, they all are going to eventually behave the same way. Dr. Dahl, do you agree with that? I do. Yeah, so unfortunately, if it's a DIPG, there is no, obviously no curative treatments, and those behave very differently than low-grade gliomas. With those, we do recommend radiation therapy and, if possible, clinical trials if the family is interested in that. But in general, that is more buying time for those patients. Again, the biopsies on a diffuse intrinsic pontine glioma are very small representative of the whole tumor. And so just because it gets graded as a one small low grade, if it is a truly DIPG, then unfortunately that doesn't play, is not a good prognostic indicator. Okay, thank you. I will change. Một bạn thì có đặt câu hỏi đó là u thần kinh đệm lan tỏa ở thất não ở trẻ em thì điều trị như thế nào? Thì tôi có đặt là độ 2 phải không? Thì bà đấy trả lời là u thần kinh đệm lan tỏa ở trẻ em, tổn thương dạng lan tỏa thì có thể gặp là độ 1, độ 2 hoặc độ 3, độ 4. Tuy nhiên nó gặp là u thần kinh đệm độ thấp. Đối với chiến lược điều trị thì bà đấy nói là cái điều trị đầu tiên đó là chúng ta có thể biopsy, sau đó là xạ trị. Còn đối với các cái điều trị hóa chất thì hiện tại đáp ứng thì nó cũng không được như ý. Ok. Chúng ta phải chuyển sang bài tiếp theo. Nhưng mà có một bạn thì đã có đặt câu hỏi đối với trên group thì các bạn có thể đặt trực tiếp đối với giáo sư để trả lời. Vì chương trình chúng ta cũng còn 2 bài nữa và chúng ta đã triển khai đã hết thời gian. Thì chúng tôi thay mặt ban tổ chức thì xin khép lại cái chủ đề thứ nhất là u thần kinh độ thấp để chúng ta chuyển sang bài medulloblastoma. The first of all, I would like to thank you, Professor Brandon Drops and Professor Matt Drops to come to share the beautiful information. We hope to get more the lecture in the future when we have more patients need to treatment for brain tumor. Thank you so much for coming. Now I would like to show the next presentation. We will change to the medulloblast update treatment medulloblastoma. And please. So for next presentation, we would like to invite Professor Zirisdor for the presentation on the update on treatment of medulloblastoma in children. Thank you. I think giáo sư Zirisdor có bài trình bày về cập nhật về điều trị u nguyên bào tủy ở trẻ em. Xin mời giáo sư. And we also would like to introduce Dr. Nguyễn Văn Hùng from
Oncology Department of Hanoi Medical Oncology, Hanoi Medical University, to assist with interpretation of the lecture. Thank you very much for the invitation. I think I wish we were meeting in person, but so we've structured the lecture again like the first one, where Dr. Brandon Rock will talk about the role of surgery in medulloblastoma, and then I will talk about the role of chemotherapy. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã mời chúng tôi đến báo cáo cái buổi ngày hôm nay. Chúng tôi rất mong muốn được gặp trực tiếp mọi người trong cái bài báo cáo này, cũng như là cái phần báo cáo lúc trước thì đầu tiên giáo sư Brandon Rock thì sẽ trình bày về phần phẫu thuật. Thank you. So, and thank you, Dr. Dahl. I will briefly review some of the surgical treatment considerations for medulloblastoma. Xin cảm ơn. Sau đây thì tôi sẽ trình bày một số những cái điều trị phẫu thuật cho u nguyên tử bào. We'll again start with a case. This is an 11-year-old boy who presented with 1.5 months, so 6 weeks of headache and vomiting. Đầu tiên chúng ta sẽ vào một ca lâm sàng, một bé trai 11 tuổi, biểu hiện là có đau đầu tiến triển và nôn trong 1 tháng rưỡi này. You see a posterior fossa mass on this CT scan. Chúng ta có thể nhìn thấy một cái khối ở hố sau trên CT. So posterior fossa mass in children, you see the clinical presentation. Typically, they will present with signs of elevated intracranial pressure, sometimes also with cerebellar symptoms like ataxia or dysmetria. Nausea and vomiting are very common, rarely with neck pain. Và các cái biểu hiện lâm sàng của cái trẻ này thì có thể là thứ nhất là tăng áp lực nội sọ, thứ hai là có được biểu hiện của tiểu não, thế như là ví dụ như là thất điều, rối loạn thăng bằng, hoặc là bệnh nhân có thể biểu hiện nôn, buồn nôn, hoặc là có biểu hiện là đau vùng cổ. Of course, the usual workup is necessary with history, physical, and examination. Và and tất nhiên là then chúng an ta MRI scan is very important. Và dĩ nhiên là chúng ta cần phải khai thác các bệnh sử của bệnh nhân, và cái chụp cộng hưởng từ là cực kỳ quan trọng. Here you see MRI scan. This is a T1 with contrast. In this child, you see a lesion that enhances in a patchy fashion, heterogeneous enhancement. Here it is bright on T2 and causing obstructive hydrocephalus. Ở đây chúng ta thấy là một cái tổn thương tăng tín hiệu trên T1 và bắt thuốc sau khi ngấm thuốc sau tiêm, và cái tổn thương này thì là một tổn thương ngấm thuốc không đều, và tương tự như thế trên cái xung T2 chúng ta cũng thấy là một tổn thương tăng tín hiệu. Here on the axial images, you see more of the same. Và tương tự chúng ta sẽ nhìn thấy các lát cắt ngang thì các cái kết quả cũng tương tự. For a posterior fossa tumor like this, the differential diagnosis really includes 3 things: a pilocytic astrocytoma, a medulloblastoma, or ependymoma. There are many other much less common possibilities, but these 3 tumors are the most common. Và với những u hố sau thì chúng ta sẽ có các cái chẩn đoán phân biệt. 3 cái điều quan trọng nhất mà chúng ta cần lưu ý: thứ nhất là cái u sao bào lông, thứ hai là u nguyên tử bào, thứ ba là u màng não thất. Ngoài ra có một số những cái chẩn đoán phân biệt như là áp xe hoặc là các lymphoma, vân vân. Pilocytic astrocytoma tends to have a nodule with a cyst. Ở đây chúng ta thấy với u sao bào thì nó sẽ hình ảnh sẽ đặc trưng là cái hình ảnh nốt cùng với các cái nang. An ependymoma will often extrude out of the lateral recess of the fourth ventricle and occupy the cistern as well. Thông thường thì với những cái u màng não thất thì tổn thương sẽ lan ra hai bên và nó sẽ lan vào cái bể đáy. And medulloblastoma, midline lesions most likely. However, it is very difficult to tell exactly what type of tumor it is based on MRI alone. So for these patients, the next step is surgical treatment. Với u nguyên tử bào thì thông thường tổn thương nó sẽ ở đường giữa. Tuy nhiên chúng ta không thể chắc chắn được tổn thương dựa trên cộng hưởng từ. Vì vậy thì cái điều quan trọng nhất là chúng ta cần phải phẫu thuật. On imaging studies, medulloblastomas tend to have low or intermediate signal on T1,
but with variable enhancement, high signal on T2, and occasional cystic changes. Ở đây chúng ta nhìn thấy là những cái đặc điểm của cái u nguyên tử bào với cái tổn thương từ mức tín hiệu thấp đến trung bình ở T1 và mức tín hiệu từ thấp đến cao ở T2 có cái biểu hiện cả cái nang và có biểu hiện ngấm thuốc sau tiêm. The principles of surgical management first address the hydrocephalus if it is present. This means placement of an external ventricular drain. Most commonly in the United States, we will use an external drain, but in some places it is more common to place a VP shunt to control hydrocephalus before surgery. Trong cái nguyên tắc điều trị phẫu thuật thì chúng ta cần phải chú ý là kiểm soát cái não ống thủy. Thì ở Mỹ thì chúng tôi có thể là tiến hành là tạo ra một cái dẫn lưu ở não thất bên ngoài. Thông thường thì một số nơi thì người ta hay dùng là dẫn lưu não thất ở bụng. The goals of surgery, again, are to provide tumor tissue for histologic diagnosis, to reduce mass effects and treat the elevated intracranial pressure, and to restore CSF dynamics and reduce the bulk of tumor. Và mục tiêu của cái phẫu thuật đây, thứ nhất là chúng ta cần phải lấy được cái mô để làm chẩn đoán về mô bệnh học. Cái thứ hai là chúng ta làm giảm cái hiệu ứng khối và làm giảm cái tăng áp lực nội sọ. Đồng thời là những điều trị mà chúng ta làm giảm tế bào hoặc là chúng ta đưa cái tính chất dịch não thủy trở về mức bình thường. With any tumor surgery, of course, vascular injury and bleeding is a possibility. But with posterior fossa tumor, the two main concerns are damage to the midline cerebellum that could put you at risk for cerebellar mutism or brainstem injury. Ở đây chúng ta biết là khi mà cái phẫu thuật về não thì thường sẽ xảy ra những cái tổn thương chảy máu. Tuy nhiên với những cái phẫu thuật ở hố sau thì hai cái yếu tố mà cần nguy hiểm, cần quan trọng. Thứ nhất là chúng ta có thể tổn thương ở thùy nhậu. Thứ hai là có thể tổn thương vào thân não. When we are discussing medulloblastoma, there are good, effective treatments for small amounts of residual disease. So in my practice, I would not risk a brainstem injury to remove 100% of a medulloblastoma. Và chú ý khi phẫu thuật thì chúng ta không phải, chúng ta đều biết là chúng ta có thể chấp nhận được là để lại một phần nhỏ tổn thương. Do đó với những cái tổn thương ở thân não thì chúng ta không cố gắng lấy 100% tổn thương mà làm tổn thương thân não. Similarly, we use surgical techniques to try to avoid removing any normal cerebellum tissue to reduce the risk of cerebellar mutism. Và tương tự như thế, chúng ta cũng không cố gắng là lấy mất những cái phần lành của tiểu não mà gây ra những cái hội chứng về mặt tiểu não. Here you see our case. After the surgery, you can see the tumor has been completely removed. Ở trong cái trường hợp này, chúng ta nhận thấy là sau khi phẫu thuật thì khối u được lấy bỏ toàn bộ. Now I would like to turn the talk over to Dr. Dahl to talk about treatment updates for medulloblastoma. Và tiếp theo thì tôi xin mời giáo sư Dahl sẽ tiếp tục nói về những cái cập nhật trong điều trị u nguyên bào tủy. Then can you stop sharing? I think I made a slight small update. So. Xin mời chuyển slide mới cho giáo sư, nó có những phần cập nhật hơn ạ. Okay, it looks okay. Yes. Great, thank you. It's great. So Dr. Rock already went through some of this. So this is obviously the most common malignant brain tumors in children. The clinical presentation is mostly from hydrocephalus, as Brandon pointed out, and the treatment consists of surgery, radiation, and chemotherapy. Như cái phần lúc nãy thì giáo sư đã trình bày là về một số những cái đặc điểm về cái u nguyên tử bào. Thì cái u nguyên tử bào này là một cái u thường gặp, u ác tính thường gặp nhất ở trẻ em, và triệu chứng chủ yếu là gây ra não ống thủy. Cái điều trị của nó thì bao gồm là cả phẫu thuật, điều trị hóa trị và xạ trị. So although the peak incidence is between 3 to 9 years of age, but you see these tumors in children who are as young as a few months old, and you also see these in adults. So you see this across all age groups. Mặc dù là cái tuổi mà gặp nhiều nhất
là từ 3 đến 9 tuổi. Tuy nhiên chúng ta cũng thể gặp các ca mà khi mà trẻ mới có vài tháng tuổi, hoặc chúng ta có thể gặp ngay cả người trưởng thành. Do đó thì nó có thể gặp ở bất kỳ lứa tuổi nào. Sorry, I can't. Okay. So Dr. Rock already went through this, but these are some of the classical MRI features. So it can be like here, this is a T1 weighted image. It can be just solid or solid and cystic. This is a T2 weighted image, which shows that these tumors are really dark on T2. This one shows here that these are heterogeneously enhancing tumors. And in the spinal thing, you see sugar coating. This is how the spinal mets look like. Đây chúng ta lúc nãy thì cũng đã được nhắc qua về cầu bằng từ, thì sau đây tôi xin nhắc lại một chút, đó là ở đây chúng ta nhìn thấy cái hình ảnh ở trên xung T1 thì khối u nguyên tị bào nó biểu hiện là một khối u đặc, có thể kèm theo hoặc không kèm theo dạng nang. Với tổn thương trên T2 chúng ta nhìn thấy đó là một cái tiền trương dạng tối, và nó bắt thuốc sau tiêm. Và tiếp theo chúng ta có thể đánh giá kỹ hơn về những cái tổn thương cả tủy sống kèm theo. So when I was in Los Angeles, our group, they're published on the use of MR spectroscopy in medulloblastoma. And obviously, so on MR spectroscopy, you see mostly the choline peak, creatine peak, the NAA, lactate, and lipids. So in a malignant tumor, you see high choline, low creatine, low NAA. But for medulloblastomas, you see a taurine peak, and you don't see this in other types of tumors, and specifically classical medulloblastomas, you see a taurine peak. Đây chúng ta thấy là nếu mà chúng ta sử dụng cộng hưởng từ mà đánh giá về các cái đặc điểm của các cái axit amin ấy, thì chúng ta nhận thấy là cái giải đặc biệt, giải điểm của nó thì có thể khác biệt với những cái u khác, như chúng ta nhìn thấy ở cái đỉnh taurine. So sometimes it's important because if you are debating whether it's an ependymoma or something else and how aggressive to be, this can help. Đôi khi thì ví dụ như chúng ta cần phải chẩn đoán phân biệt với cả u màng não thất, thì với cái phương pháp này thì nó có thể hỗ trợ cho chúng ta để chẩn đoán phân biệt. So this is how these look under the microscope. So on top left here is a classical medulloblastoma. These are sheets of small round blue cells. Ở đây thì chúng ta thấy là các cái hình ảnh của tổn thương ở trên kính hiển vi. Với cái mô bệnh học của cái thể điển hình ấy, kinh điển thì nó là những cái hình ảnh các tế bào nhỏ tròn màu xanh. And B shows a picture of desmoplastic or medulloblastoma with extensive nodularity. Đây chúng ta thấy là ở cái hình B là hình ảnh các biến đổi dạng hình thành các cái nang. And this C looks, this is what anaplastic medulloblastomas look like, and this D is a pure large cell medulloblastoma. Chúng ta có thể thấy hình C đó là những cái tế bào bất thuộc sản, và hình D là toàn bộ là các tế bào lớn. Then the WHO classification has changed over the years. The first edition came out in 1979, and most recent edition just came out, I think, last month in 2021. Và đây là chúng ta thấy cái bảng phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới. Cái bảng đầu tiên được phân loại từ năm 1979, và nó có những cái bản sửa và bản cập nhật nhất hiện nay là 2021. In 2000, the term desmoplastic medulloblastoma was added to the WHO classification, and so was ATRT. Ở đây chúng ta thấy ở cái bảng 2000 thì nó có thêm cập nhật một cái thể u nguyên bào tủy đa hình thái và những cái tổn thương không đặc hiệu. Then in 2007, they added medulloblastoma with extensive nodularity, or MBEN, and they also added some of the variants of medulloblastoma such as medulloepithelioma and ependymoblastoma. Và đến năm 2007 thì họ thêm một số những cái chẩn đoán về mô bệnh học như là u nguyên bào tủy với những cái tổn thương dạng nốt, hoặc là những cái u biểu mô tủy và cái u nguyên bào não tủy. 2016 was when medulloblastoma classification really went molecular. And so now
we have, and this is no significant changes in 2021 WHO classification. So it is defined as medulloblastoma Wnt activated, medulloblastoma sonic hedgehog activated and TP53 wild type, medulloblastoma sonic hedgehog activated and P53 mutant, and then non-sonic hedgehog non-Wnt medulloblastoma. Và đến từ năm 2016 đến nay thì chúng ta đã thay đổi về cái phân loại u nguyên tỉ bào theo cái đặc điểm của các cái sinh học phân tử. Như chúng ta thấy ở đây là có thể phân chia thành u nguyên tỉ bào có hoạt hóa WNT, hoặc là u nguyên tỉ bào có hoạt hóa SHH, hoặc và P53 là không đột biến, hoặc là u nguyên tỉ bào có hoạt hóa SHH và T53 đột biến, và u nguyên tỉ bào không phải là các dạng hoạt hóa SHH và WNT. So the reason why this is important, I will not be going into the details, but the sonic hedgehog activated tumors with P53 mutation, they have a really bad prognosis. Tôi sẽ không đi sâu vào cái lý do mà người ta phân ra những cái mô bệnh thể phân loại về cơ sinh học phân tử này. Tuy nhiên cần nhấn mạnh đó là với những cái hoạt hóa SHH và T53 đột biến thì có tỷ lệ rất xấu. So how do we risk stratify them? So one is based on metastatic disease. So it's M0 is localized disease, M+ is disseminated disease. Obviously M0 is standard risk and M+ is disseminated high risk. Age more than 3 or less than 3 years old can dictate risk. Similarly, if the patient had a complete resection versus incomplete resection, whether the patient has desmoplastic nodular medulloblastoma, which has a better prognosis versus classical anaplastic. And finally, with molecular subgroups, Wnt sonic hedgehog are considered standard, and group 3, group 4 may be considered high risk. Đây thì tôi sẽ đề cập đến cái phân tầng nguy cơ. Thì chúng ta có thể thấy ở đây là người ta phân tầng nguy cơ theo cái tình trạng di căn M0 hoặc M1, với M0 là cái tình trạng nguy cơ trung bình, và khi mà di căn thì là nguy cơ cao với thể hiện sự lan tràn của tế bào ung thư. Tuổi trên 3 và dưới 3 là yếu tố tiên lượng. Tiếp theo đó là liên quan đến cái mức độ mà chúng ta phẫu thuật đạt được R0 hay còn lại tổn thương. Về đặc điểm mô bệnh học là thể demoplastic hay là thể nốt so với cái thể điển hình hoặc là thể bất thục sản. Và chúng ta cũng có phân nhóm phân tử dựa những cái thể có có WNT, SHH hoạt hóa, hoặc là những thể nhóm 3 và nhóm 4. So this is so talking about molecular groups. I'm sorry for the small print, but I will just point it out. So the Wnt pathway is about 10% of medulloblastomas. They're usually classic medulloblastoma, rarely anaplastic, and they have they can be diagnosed by monosomy 6 or CTNNB1 mutation. They have a great prognosis. Vâng, tôi xin lỗi vì cái màn hình nó hơi nhỏ, nhưng mà ở đây thì tôi sẽ chỉ cho mọi người. Thứ nhất là nhóm có hoạt hóa WNT thì chiếm khoảng 10% u nguyên bào tủy. Cái nhóm này thường là cái thể kinh điển, chỉ khi là thể bất thục sản, và những cái thể này thì nó sẽ có một số những cái đột biến quan trọng, và đây là một thể có tỷ lệ tốt. Second is the sonic hedgehog or SHH group, which is about 30% of medulloblastomas. And there are mutations in the proteins involved in the sonic hedgehog signaling pathway. There are two peaks for this. So infants get sonic hedgehog medullos, and then adults get sonic hedgehog medullos. And their prognosis is somewhere in the middle. Tiếp theo là chúng ta sẽ nói đến cái thể mà có hoạt hóa SHH. Cái thể này chiếm khoảng 30% u nguyên bào tủy, và cái thể này thì sẽ có một số những cái đột biến các protein trên các con đường dẫn truyền thổi tín hiệu, và nó có hai cái đỉnh tuổi. Thứ nhất là tuổi ở tuổi thai nhi, tuổi trẻ của các cái bé còn nhỏ. Cái thứ hai là ở tuổi người lớn tuổi, và cái tiên lượng của nó thì ở mức độ trung bình. Group 3 medulloblastoma is about 25%. These tumors are
very often large cell anaplastic, they have MYC amplification, and they have a poor prognosis. Ở đây chúng ta sẽ nói về nhóm thứ ba. Nhóm này chiếm khoảng 25% u nguyên tủy bào, và cái nhóm này thì thường là các tế bào lớn hoặc là tế bào bất thục sản. Nó thường phối hợp với một số những thể tiến triển và có tiên lượng xấu. There is some overlap between group 4 and group 3, but group 4 are about 35%. They have isochrome 17q. They can have MYC N amplification, and their prognosis is similar to sonic hedgehog, somewhere in the middle, in between WINT and group 3. Tiếp theo là chúng ta đến cái nhóm thứ tư, sẽ có một phần nó có sự chồng chéo giữa phân loại nhóm 4 và nhóm 3. Tuy nhiên thì ở đây chúng ta nói đến nhóm 4 với cái tỷ lệ gặp là 35% u nguyên tủy bào, nó sẽ có một số những cái đột biến của đường dẫn truyền tín hiệu, và cái nhóm này thì cái tiên lượng của nó thì cũng tiên lượng mức độ trung bình. So how do we assign risk? So standard risk medulloblastoma, they are localized, M0. They have a gross total resection. You need to have either desmoplastic or classical histology. Age is usually 3 to 18 years of age, no c-MYC amplification, and sonic hedgehog p53 wild type. Ở đây làm sao chúng ta phân loại được cái nguy cơ của u nguyên tủy bào? Thứ nhất là cái nguy cơ tiêu chuẩn, thì ở đây chúng ta sẽ thấy là bệnh ở tại chỗ, tức là M0. Thứ hai là bệnh nhân được tiến hành phẫu thuật lấy toàn bộ tổn thương. Cái thể mô bệnh học là thể dermoplastic hoặc là cái thể kinh điển. Tuổi của bệnh nhân thường 3 đến 18 tuổi, không có khuếch đại c-MYC, và cái thể là white P53 không có đột biến. Similarly, high risk metastatic, they are usually metastatic, or they have less than complete resection, anaplastic histology, age less than 3 or more than 18, MYC amplification, or sonic hedgehog p53 mutated. Tiếp theo là cái nguy cơ cao, thì cái nhóm này là thứ nhất có di căn hoặc là các tổn thương không được lấy toàn bộ, thể bất thục sản, tuổi của bệnh nhân dưới 3 hoặc trên 18 tuổi, có khuếch đại c-MYC, và cái nhóm này có đột biến B53 và có khuếch đại SHH. So what is the treatment for standard risk medulloblastoma? First, we will talk about patients who are more than 3 years of age. Vậy thì điều trị thế nào cho cái nhóm mà có nguy cơ trung bình u nguyên tủy bào? Đầu tiên chúng ta sẽ đề cập đến những bệnh nhân trên 3 tuổi. So the treatment general principle is that you approach with surgical resection of the tumor. We then treat them with craniospinal radiation along with weekly vincristine, followed by maintenance chemotherapy. Với cái điều trị tiêu chuẩn thì đầu tiên chúng ta sẽ cho bệnh nhân phẫu thuật trước, và sau đó thì sẽ có xạ não tủy kèm theo với điều trị vincristine hàng tuần, và sau đấy thì chúng ta sẽ có điều trị duy trì hóa chất. So I'll talk only about the North American experience with medulloblastoma. So this clinical trial, COGA 9961, was conducted between 1996 and, no, there's something wrong, 2010. So that's a typo. It was 14-year-long study. Tiếp theo là tôi sẽ nói về những cái kinh nghiệm điều trị u nguyên bào tủy ở Bắc Mỹ. Chúng ta thấy ở đây là một cái thử nghiệm COGA 9961. Xin lỗi vì lỗi đánh máy, là thử nghiệm này được tiến hành từ năm 1996 đến 2010. So the patients received craniospinal radiation at standard dose, which is 2340 centigrade, with the entire posterior fossa boost to 5400 centigrade, along with weekly vincristine, followed by maintenance chemotherapy using either CCNU or cyclophosphamide with cisplatin and vincristine. Ở đây thì bệnh nhân được điều trị là xạ toàn trục não tủy với cái liều tiêu chuẩn là 2340 centigrade. Sau đó thì bệnh nhân được boost liều hố sau lên 5400, và sau đấy bệnh nhân được điều trị phối hợp đồng thời cùng với vincristine hàng tuần, và điều trị duy trì với hóa chất có thể sử dụng một trong hai phác đồ là CCNU hoặc là cyclophosphamide, cisplatin và vincristine.
So these are the results. So when you look at event-free survival, so event-free survival for using this regimen was 80% for standard risk medulloblastoma patients, and overall survival was 86%. Ở đây thì chúng ta sẽ có thể thấy được cái kết quả hiệu quả với cái điều trị này. Thì đây là cái bảng để cho chúng ta thấy là sống thêm mà không có biến cố. Thì với những cái trường hợp bệnh nhân được điều trị tiêu chuẩn thì sống thêm không có biến cố nó lên đến 86% và sống thêm toàn bộ là 81%. The most important finding of this study was, so this is a curve of non-verbal IQ. And so this top curve is the patients who were less than 7 years of age, between 3 and 7 years of age. You can see these patients dropped about 4 IQ points every year. And this had not plateaued when they published the data. So there was a significant loss of IQ in patients less than 7 years of age with standard dose CSI. Ở đây thì chúng ta thấy một cái quan trọng nhất mà cái nghiên cứu này đưa ra, đó là cái tình trạng cái trí thông minh hay là IQ mà không liên quan đến nói, là non-verbal IQ. Thì chúng ta thấy là cái đường phía trên ấy, đó là IQ của những đứa trẻ từ 3 đến 7 tuổi. Thì theo cái hình ảnh này thì IQ nó giảm cứ 4 IQ mỗi một năm, và đến khi mà cái nghiên cứu này được công bố thì nó vẫn chưa đi ngang mà nó vẫn tiếp tục đi dấp xuống. And this is the IQ for patients more than 7. You can see that it's pretty stable. Với những trẻ mà từ trên 7 tuổi, chúng ta thấy là cái đường IQ của nó thì khá là ổn định. So the next COG study was ACNS 0331. And what they did, because I showed you that the patients who were less than 7 years of age, they really dropped their IQ. So for patients who were between 3 and 7 years of age, the study randomized the radiation dose between 2340 centigrade craniospinal versus 1800 centigrade craniospinal. Tiếp theo là một cái nghiên cứu khác của COG là ACNS 0331. Thì cái nghiên cứu này dựa vào kết quả của nghiên cứu trước, người ta nhận thấy là có ảnh hưởng đến cái tình trạng thông minh của trẻ từ 3 đến 7 tuổi. Do đó thì người ta đã tiến hành phân nhóm ngẫu nhiên giữa hai nhóm trẻ được điều trị theo phác đồ tiêu chuẩn là nhận 2340 centigrade xạ toàn trùng não tủy so với cái nhóm được xạ với liều là 1800 centigrade. The second randomization was between tumor bed boost versus entire posterior fossa boost to 5400 centigrade. Tiếp theo là người ta lại phân nhóm ngẫu nhiên giữa các cái bệnh nhân sẽ được tiếp tục là chỉ xạ tại giường u hay là xạ toàn hố sau lên liều 5400 centigrade. So the patients who were older than 7 years of age, their treatment was similar to the last study 9961. Với trẻ lớn hơn 7 tuổi thì cái người ta điều trị cũng gần tương đồng với cái nghiên cứu trước. So they only got randomized between tumor bed boost versus posterior fossa boost. Everything else was the same. Người ta chỉ phân nhóm ngẫu nhiên giữa cái việc nâng liều tại giường u hay là nâng liều toàn bộ hố sau, còn lại tất cả các điều trị khác thì hoàn toàn giống. So these are the results. They were just published in June 2021. So there was no difference in event-free survival when they looked at patients who received tumor bed boost versus posterior fossa boost. Ở đây thì chúng ta thấy là kết quả rất là cập nhật, mới được báo cáo ở tháng 6 năm 2021. Thì người ta so sánh giữa hai cái đường là đường bút liều tại u và bút liều hố sau. So now tumor bed boost is the standard of care. Và từ cái nghiên cứu này chúng ta thấy không có sự khác biệt, thì do đó thì điều trị boost liều tại giường u đã trở thành điều trị tiêu chuẩn. However, patients who were less than 7 years of age, the patients who were treated with low dose craniospinal radiation, which is 1800 centigrade, they had a worse event-free survival and overall survival compared to patients
who got standard dose craniospinal radiation, which is 2340 centigrade. Tuy nhiên với những trẻ dưới 7 tuổi thì khi mà nghiên cứu cái liều xạ toàn trục não tủy thì anh nhận thấy là những đứa trẻ mà xạ toàn trục não tủy với liều 1800 centigrade thì có cái tình trạng sống thêm không sự biến cố nó thấp hơn hẳn so với cái liều xạ tiêu chuẩn. So our attempt to reduce the dose of craniospinal radiation did not work out. Và do đó thì cái mục tiêu là giảm liều xạ của bệnh nhân là không trở thành hiện thực. The other important thing, they looked at the outcomes by molecular subgroup. As you can see, Wnt pathway patients, they did really well. The group 3 patients with c-Myc amplification and so on, they did the worst. And then sonic hedgehog and group 4 were in between the Wnt and the group 3 patients. Ở đây thì đồng thời người ta sẽ phân nhóm kết quả theo cái nhóm phân tử, thì chúng ta nhận thấy là nhóm có khuếch đại WNT thì là có tiên lượng tốt nhất, nhóm 3 thì có tiên lượng xấu nhất, còn nhóm 4 và nhóm có khuếch đại HHS và P53 không có đột biến thì có tiên lượng trung bình. The lower part just shows there was no significant difference in these subgroups by either standard dose or low dose. So equal number of patients received standard dose and low dose in these molecular subgroups. Ở đây thì chúng ta thấy là khi mà phân nhóm theo các cái điều trị tiêu chuẩn hoặc là theo điều trị giảm liều thì và theo các cái nhóm phân tử thì cũng không có sự khác biệt về mặt sống thêm. So as we knew from the previous study that with standard dose radiation, patients less than 7 years of age had poor IQ. So same thing here. So this is these two. This is the estimated IQ of patients who are between 3 to 7, who got low dose CSI, which is the blue balls here, and then this is standard dose, the red bars, the red rectangles. So as you can see that the IQ drops in these patients to time point 1 is 9 months, this is 30 months, this is 60 months, and the IQ drops, and the drop is severe with standard dose craniospinal compared to low dose craniospinal. Ở đây thì chúng ta nhận thấy là như nghiên cứu về trước chúng ta đều biết là với những đứa trẻ dưới 7 tuổi thì tình trạng chỉ số IQ của chúng thì rất là xấu. Sau khi điều trị thì trong nghiên cứu này thì ta cũng nhận thấy với cái chấm màu hình tròn đậm ấy là cái về tình trạng IQ ở những đứa trẻ dưới 7 tuổi được xạ liều thấp, hình vuông là những đứa trẻ dưới 7 tuổi được xạ liều tiêu chuẩn, thì cả hai cái đường này chúng ta đều thấy là nó có sự tụt giảm về mặt IQ sau khi điều trị. So this is not surprising. The second, this part is also not surprising. As you can see, the red crosses, these are posterior fossa boost. So, when you give the whole posterior fossa boost, you get a lot of medial temporal lobes, thalami. So that, the IQ was lower for patients who got posterior fossa boost compared to the ones who got tumor bed boost. Tuy nhiên thì có một điều nữa là chúng ta cũng không quá ngạc nhiên khi mà chúng ta so sánh giữa hai nhóm được xạ vào giường u và nhóm được xạ vào hố sau, thì nhóm xạ vào hố sau với diện xạ rộng thì cũng có chỉ số IQ thấp hơn so với nhóm xạ vào giường u. So currently the standard of care in North America is 2340 craniospinal with tumor bed boost followed by maintenance chemotherapy with CCNU, cisplatin, vincristine. Và hiện tại thì cái điều trị tiêu chuẩn cho những cái tổn thương hố sau này là chúng ta sẽ xạ toàn trục não tủy với cái liều 2340 centigrade và sau đó sẽ tiến hành boost liều tại giường u lên 5400 centigrade với cái điều trị hàng tuần vincristine, và sau đó chúng ta sẽ sử dụng hóa chất duy trì CCNU hoặc là phối hợp cyclophosphamide vincristine. So when we treat high-risk medulloblastoma, the principles are the same. So you first do surgery of the primary tumor, you follow it up by increased dose of craniospinal radiation, which is 3600 centigrade.
And then you again have maintenance chemotherapy, just like standard risk medulloblastoma patients. Với những điều trị mà bệnh nhân có u nguyên tủy bào nguy cơ cao thì cái điều trị về hướng điều trị cũng khá là tương đồng với cái việc là chúng ta sẽ phẫu thuật lấy tổn thương và sau đấy thì sẽ điều trị xạ dịch não tủy với liều tối đa ở đây là 3.600 và sau đó chúng ta có thể xạ boost liều tại hố sau lên 5.400 cùng với điều trị vancomycin hàng tuần và hóa chất duy trì. So COG 99701, this study was conducted between 98 and 2003. And as I mentioned, the patients got full dose craniospinal radiation along with weekly vincristine and daily carboplatin, followed by maintenance chemo with either cytoxan vincristine or cytoxan cisplat vincristine. Ở đây chúng ta có một cái nghiên cứu là COG A99701 được tiến hành từ năm 1998 đến 2003. Cái liều xạ tiêu chuẩn toàn trùng não tủy là 3.600 centigrade và sau đó push liều toàn hố sau lên 5.400 centigrade với vancomycin hàng tuần và carboplatin hàng ngày. Sau đó thì được duy trì hóa chất với hai cái phác đồ có hoặc không có platinum. So this was the EFS and OS. As you can see, the event-free survival and overall survival is about 60-65% for these patients. Và chúng ta thấy là với kết quả này thì sống thêm toàn bộ và sống thêm bệnh không tiến triển nó dao động từ 60-60% ở các bệnh nhân này. And then patients with anaplastic medulloblastoma did worse than patients who did not have anaplastic medulloblastoma. Và các cái bệnh nhân mà có thể bất thục sản thì có tiên lượng xấu hơn với các bệnh nhân không phải thể bất thục sản. So the follow-up study was ATNF 0332. So the question that the treatment was similar to 99701, but it was either with or without daily carboplatin during radiation. Ở đây chúng ta đi vào cái nghiên cứu tiếp theo là COG ACN S0332. Nghiên cứu này thì khá tương đồng với nghiên cứu trước. Tuy nhiên nghiên cứu này đánh giá liệu chúng ta có cần hay là không cần điều trị carboplatin hàng ngày cùng với xạ trị. Yeah, so this study just asked the question, is carboplatin during radiation really important? Và cái nghiên cứu này trả lời câu hỏi là liệu thêm carboplatin có thật sự cần thiết hay không? And these are the results. Again, they were published in July 2021. So the event-free survival for all patients on this study was 63%, very similar to 99701, and the overall survival was 73%. Và cái kết quả nghiên cứu chung thì nó tương đối là giống với cái nghiên cứu trước, đó là tỷ lệ sống thêm mà không có biến cố là 63% và sống thêm toàn bộ là 73%. So this was the study question. When they looked at all the patients on study, there was no difference in survival between patients who received carboplatin versus patients who did not receive carboplatin during radiation. Và trong hình bên cạnh thì chúng ta đã trả lời được câu hỏi của nghiên cứu này. Trong cái kết quả này chúng ta nhận thấy là không có sự khác biệt với việc sử dụng carboplatin và không dùng carboplatin cùng với xạ trị. However, when they looked at it by molecular subgroups, there was no difference in patients who had Wnt medullo, sonic hedgehog, or group 4. But for group 3 patients who received carboplatin during radiation, they did significantly better than patients who did not get carboplatin. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta đi sâu vào các nhóm phân tử thì chúng ta nhận thấy là với những cái nhóm như là nhóm WNT hoặc là nhóm có hoạt hóa SHS hoặc là nhóm 4 thì không có sự khác biệt giữa việc thêm carboplatin và không sử dụng carboplatin. Tuy nhiên với nhóm 3 thì việc thêm carboplatin cho thấy là hiệu quả khác biệt có ý nghĩa so với không sử dụng carboplatin. So moving forward in the US at least, carboplatin with radiation will be standard for patients with group 3 medullos, but not for other molecular subtypes. Và do đó thì trong những cái khuyến cáo điều trị hiện tại của Mỹ thì chúng tôi sẽ sử dụng carboplatin cho nhóm 3 và không sử dụng carboplatin cho những nhóm còn lại.
So this is again where the field is going. So this is, we already have a clinical trial open for Wnt pathway medulloblastomas. As I showed you that the Wnt patients do really better. So these patients will be getting 18 gray craniospinal with a tumor bed boost. So that's an ongoing open study. Và tiếp theo tôi sẽ đề cập đến cái nghiên cứu đang được thực hiện. Thì như chúng ta đều biết là nhóm WNT là một cái nhóm mà có tiên lượng rất là tốt. Thì nghiên cứu này sẽ sử dụng điều trị cái liều xạ trị là 18 gray xạ toàn trục não tủy và chỉ bút liều tại u cho bệnh nhân. All right, so now how about patients less than 3 years of age or infants with medulloblastoma? Với những cái trường hợp mà bệnh nhân mà có u nguyên tủy bào mà dưới 3 tuổi thì điều trị như thế nào? So there are, different groups have tried different approaches. Some people have tried conventional chemotherapy alone. Some groups have tried conventional chemotherapy with intraventricular methotrexate, like the German HIT group. Or some groups, like in North America, we use high-dose chemotherapy with autologous stem cell rescue, like the COG and Head Start studies. Ở đây thì chúng ta thấy có nhiều cái tiếp cận khác nhau. Ví dụ như là các cái nhiều nhóm nghiên cứu thì họ chỉ sử dụng hóa chất cho bệnh nhân. Có một số nhóm thì ngoài cái hóa chất đường truyền thông thường thì họ sẽ có thêm cái methotrexate và dịch não tủy như là các nghiên cứu ở Đức. Ngoài ra thì có thể sử dụng là hóa chất liều cao, kèm theo đấy là chúng ta cần phải có giải phóng tủy ở một số các nghiên cứu như bên dưới. So these are the progression-free survival and overall survival by these different approaches. As you can see, either the intraventricular methotrexate treatment or high-dose chemotherapy treatment, they gave the best survival for these patients. Chúng ta nhận thấy là ở những cái trường hợp này thì dù là điều trị theo cái hướng nào đi chăng nữa thì với những cái bệnh nhân mà không có di căn và cắt toàn bộ tổn thương thì đều có cái tiên lượng tốt nhất. So for example, the patients who had the best prognosis, the M0 localized disease complete resection, they had a 93% overall survival on the German HIT regimen, 83% on Head Start 3. Như ở đây chúng ta thấy là cái nhóm M0R0 thì cái tỷ lệ sống thêm toàn bộ là 93% theo cái nghiên cứu của HIT SKK của Đức, hoặc là 83% theo nghiên cứu HIT Stat 3. And for disseminated disease, 38% with HIT regimen and 52% with Head Start. Còn cái nhóm đã di căn là nhóm M1 thì cái tỷ lệ sống thêm theo nghiên cứu HIT là 38% và cái nghiên cứu HIT Start 3 là 52%. ACNS 0334, this is a COG study based on Head Start. They have great numbers, but it's not published yet. Với cái nghiên cứu, chúng ta thấy nghiên cứu cuối cùng là ACNS 0334 thì họ cũng điều trị tương tự như Head Start 3. Họ cho cái kết quả tương đối tốt, tuy nhiên họ chưa công bố. Similarly, when we look at desmoplastic, by histology, again, the HIT SKK studies and Head Start had the best event-free survival and overall survival. Và tương tự như thế thì chúng ta nhận thấy là với các cái nhóm ví dụ như là demoplastic thì với cái điều trị của nhóm HISK, SK hoặc là nhóm HISTAT thì cho kết quả tốt. And you can see the studies that use conventional chemo only, like ACNS 1221 or the St. Jude study, they really had a very poor survival for the same group of patients. Với những cái nhóm mà chỉ truyền hóa chất đơn thuần như là ACNS 1221 hoặc là FGYC 07 mà chỉ truyền hóa chất đơn thuần thì cái tiên lượng nó xấu hơn hẳn so với các nhóm mà điều trị khác trong cùng một cái phân nhóm. So we are initiating a randomized international study, including PSYOP Europe, about 15 countries, and the Head Start group here to do a randomized study between the HIT SKK regimen and Head Start regimen. Do đó thì chúng tôi tiến hành những cái nghiên cứu phân nhóm ngẫu nhiên để so sánh các phác đồ của HIT và nhóm đồ của HIT Stat 3 trên toàn thế giới.
All right, I think that's all I have and happy to take any questions. Xin cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và các bạn hãy đặt câu hỏi. Không ấy có câu hỏi ở trong bot chat ấy, nhờ em đọc. Vâng ạ. Để em sẽ okay. Dr. Dawn and Dr. Rocket, we have several questions about medulloblastoma. The first question is that normally we treat the patient with medulloma with radiation and vincristine, but are there any research that we do need to give patient vincristine concurrent with radiation? Yeah, there are some people who believe that vincristine probably doesn't add anything, but because we do it, and so we just, to have a whole study asking vincristine question, nobody's willing to do that right now. So until that question is answered, vincristine is going to be the standard of care. Hiện do cái nghiên cứu But mà at the same time, if a patient is developing while you're giving weekly vincristine, if they are developing peripheral neuropathy or complications, I'm happy to take it out. I am not very convinced that it adds a whole lot. Ở đây thì chúng ta sẽ thấy là với câu hỏi là về điều trị xạ trị ung nguyên bào tủy có cần vincristine hay không, thì ông trả lời là trong cái nghiên cứu lớn của họ thì vincristine đã được phối hợp điều trị, do đó thì cũng chưa nói rõ được là liệu có hiệu quả hay không, nhưng theo nghiên cứu này thì kết quả nó rất là tốt, do đó mọi người chưa bỏ chưa bỏ vincristine trong điều trị hóa xạ đồng thời trong ung nguyên tử bào. Tuy nhiên thêm một điểm đó là nếu trong trường hợp bạn điều trị bệnh nhân mà bệnh nhân có các cái tác dụng phụ liên quan đến vincristine thì ông ấy cho rằng là mình có thể bỏ các cái vincristine khỏi phác đồ điều trị của bệnh nhân. So the question for Professor Brandon Rock, in case the tumor invades the ventricle, if we do the VP sound, should we worried about the tumor cell goes to the peritoneum, or not? Should we check the fluid cells first before doing the VP sound? Ideally, I think it is better to remove the tumor while controlling the hydrocephalus with an external drain before you place VP shunt. But I recognize that sometimes the operating theater is not available. You have to wait a while to do a tumor. Sometimes a shunt is the only option. I do think that there is some small risk of seeding the peritoneum with tumor, but this is quite uncommon. Dr. Dahl, do you have anything to add? Yeah, no, I agree. I think we've definitely seen cases where it has recurred in the peritoneum, but there is something about the microenvironment for these cells to succeed. At diagnosis, I haven't seen a whole lot of tumors spreading to the peritoneum. And hopefully the chemotherapy that you give takes care of some of that, the seeding that you have. Câu hỏi tiếp theo đó là trong trường hợp mà u xâm lấn vào não thất thì việc đặt dẫn lưu não thất ổ bụng thì có sợ là có di căn cái tổn thương đấy vào trong dịch ổ bụng hay không, và chúng ta có cần phải kiểm tra cái tế bào dịch não tủy trước hay không? Thì câu trả lời của giáo sư Roche là tốt nhất là tất nhiên chúng ta sẽ lấy toàn bộ tổn thương và đặt dẫn lưu não thất ở bên ngoài. Tuy nhiên trong một số những trường hợp mà khi mà chúng ta chưa có thể phẫu thuật bệnh nhân thì cái việc đặt dẫn lưu não thất ổ bụng là một trong những cứu cánh cho những bệnh nhân có não ống thủy
và ông ấy thấy rằng là cái việc mà có di căn cái dịch não tủy vào ổ bụng ấy thì nó không thật sự là phổ biến. Và với giáo sư Sean thì ông cũng nói rằng là với trường hợp mà chúng ta có đặt dẫn lưu dịch não tủy thì hy vọng là cái việc điều trị hóa chất thì nó cũng sẽ tiêu diệt được những tế bào ung thư vào dịch não tủy, vào trong khoang phúc mạc. There is a question in the chat about craniospinal phase of medullo. If you see myelosuppression, do you go to the boost? Do you go to the boost and then come back to the craniospinal? So, to be honest with you, at diagnosis in these, the only time myelosuppression, the only time you see myelosuppression is when you're giving, at the time when you're doing daily carboplatin and 3600 craniospinal. But I usually don't see, you see that by week 4 or something, and we continue the treatment using Neupogen. You know, we just use Neupogen and continue giving carbo and radiation. But you know, the platelets, I haven't really seen patient being platelet dependent during craniospinal radiation at diagnosis. At the time of recurrence, if it's a heavily pretreated patient and you're doing CSI, you might get into trouble. But I would try to continue treatment, supporting them with Neupogen and platelet transfusion instead of interrupting and coming back. So we give patient the tumor boot first in case of the myelosuppression, or we just go to ZF and give patient with Neupogen. You just do CSI first. You know, at diagnosis, if the patient's marrow is good, you should not have a trouble where you really have to go to boost first and then to craniospinal. Vâng ạ, thì trong những trường hợp này thì với những trường hợp mà bệnh nhân có bị ức chế tủy ấy, thì người ta vẫn khuyên là chúng ta vẫn sẽ điều trị xạ trị cho bệnh nhân. Tuy nhiên có thể phối hợp với những cái thuốc kích thích tăng sinh bạch cầu để cho kiểm soát cái tình trạng hạ bạch cầu của bệnh nhân. Ông ấy cũng không nhìn thấy nhiều cái trường hợp mà có hạ tiểu cầu liên quan đến cái việc mà chúng ta xạ vào não tủy đâu ạ. Có cái câu hỏi của bạn Trần Trần thì đã được trả lời ở phía trên rồi ạ, là liên quan đến cấy tế bào vào vào phúc mạc rồi ạ. So there are the question for you in box chat. For patients who diagnosed with CNS tumor and have some complications after tumor resection, such as apoptosis, is there any contraindication for radiotherapy? Can we use chemo alone, and how it might affect the patient? Sorry, in which scenario? I don't. Patient with complication after the tumor resection. Complications such as as posterior fossa syndrome, I guess, if they have really, or sometimes if they have, you know, end up on a ventilator or some. Is that what you mean? If they are neurologically impaired? Yes. Impacted? Yes. Yeah, that's, you know, that question comes up very commonly, even here in the US or anywhere. It's tricky. If the patient is older, a lot of these patients do end up making a very good recovery, even if they are impacted in the beginning. So yeah, I would still go ahead and do radiation therapy, because you cannot cure medulloblastoma in an older child with just conventional dose chemotherapy.
Ở đây với câu hỏi là với những trường hợp mà bệnh nhân có cái tổn thương mà chúng ta có cái biến chứng sau khi phẫu thuật thì có cái chống chỉ định gì cho xạ trị hay không, có thể sử dụng là hóa chất đơn thuần hay không, thì ông ấy cũng nói rằng là thực ra thì cũng gặp rất nhiều những cái bệnh nhân ở Mỹ và người ta đặt câu hỏi là có nên xạ trị hay không. Tuy nhiên người ta nhận thấy là hầu hết các bệnh nhân sau phẫu thuật thì người ta sẽ có cái phục hồi rất là tốt, và với những cái trường hợp mà u nguyên tủy bào thì ông ấy không nghĩ rằng là chúng ta nên bỏ qua xạ trị đâu, bởi vì hóa chất đơn thuần thì không thể nào mà điều trị khỏi cho các bệnh nhân được, mà cần phải có cái vai trò của xạ. And the only other approach is using high dose chemotherapy. In a patient, if the patient is neurologically devastated, you can't, it has so many complications or so many side effects that they may not be able to tell if they are in pain, if they are, so I'm not even sure what's the right answer. I would just follow the standard guidelines for treatment. Katie, do you have any other opinion? Đồng cổ đại tài ngồi đây. Mặc dù là chúng ta cũng có những cái kết quả của những cái nghiên cứu về điều trị hóa chất liều cao ở những trẻ nhỏ tuổi, thế nhưng mà ông ấy không chắc là liệu nó có hiệu quả ở những trẻ lớn tuổi hay không cho đến thời điểm hiện tại. Thế nên là nhìn chung với những trường hợp này thì ông ấy sẽ vẫn theo các cái điều trị tiêu chuẩn. Chắc là cái chuyển sang Yes, thank you very much, Professor Rock and Professor Juris John from University of Alabama at Birmingham, United States, for your wonderful presentation on the treatment of low-grade gliomas and medulloblastoma in children. We do appreciate your contribution and your time in this course. So if you have time, please kindly stay as long as you can, because we will be going through the Q&A session and discussion of clinical cases at the end of this morning session. Thank you. Right, thank you. Next, I just want to make a quick may I comment. introduce Professor Steve Bronstein, by head of radiation oncology from University of. Okay, Professor Girish John, could you give some comments? Yeah, sorry. So I just, I don't, it's pretty late here. We may not be able to stay on longer, but I put my email in the chat. I know folks had more questions about these patients, so please email me. I promise I'll answer those questions by email, any patient-related questions, okay? Bởi vì bác ấy rất bận nên là bác sẽ không ở lại đến cuối buổi được. Thế nên bác ấy sẽ gửi cho mọi người cái địa chỉ email của bác ấy, và nếu mà mọi người có cái câu hỏi gì thì có thể email trực tiếp để trao đổi. Thank you very much for the invitation. Cảm ơn chú ý lắng nghe của tất cả mọi người. Thank you. And next, we would like to introduce Professor Steve Bronstein, Vice Head of Radiation Oncology from University of California, San Francisco, to have a lecture on radiation therapy for central nervous system tumor in children. And in this part, Dr. Nguyễn Văn Hùng from Hà Nội Medical University still supported in interpretation. Thank you very much for having me, along with my colleagues from University of Alabama. I think in the interest of time, given the excellent presentations from the team covering medulloblastoma, I will give a very high-level overview, and then maybe we can get into those cases to finish out the session. Xin cảm ơn đã mời chúng tôi đến tham dự chương trình này. Thì chúng ta đã vừa được nghe qua một cái bài trình bày rất là hay về điều trị u nguyên tử bào. Thì sau đây tôi sẽ đưa ra một số những cái thông tin chung về cái điều trị xạ trị trong thần kinh trung ương ở trẻ em. I'll note overview of core radiotherapy principles, discuss some specific considerations in pediatric central nervous system tumors, and finish with discussion of late toxicities and survivorship. Tiếp theo thì bác ấy sẽ nói về tổng quan về nguyên tắc điều trị xạ trị, sau đó là những cái điểm chính trong điều trị xạ trị thần kinh trung ương ở trẻ em và những tác dụng phụ muộn và cũng như là cái tình trạng sống thêm.
So we understand the mechanism of action for ionizing radiation is DNA damage at most doses. At very high doses, we can see effects on membranes and proteins. Chúng ta cũng biết là cơ chế của xạ trị liên quan tới tế bào thì nó sẽ làm tổn thương DNA. Với những trường hợp điều trị liều cao thì nó sẽ làm tổn thương màng tế bào và protein. As a medical therapy, we have to respect the therapeutic window, recognizing that there is a distinct sensitivity held by normal tissues as compared to tumor cells. Tương tự như là các cái điều trị y khoa khác thì chúng ta cần phải chú ý đến cái khoảng điều trị an toàn cho bệnh nhân để làm sao ổn định giữa các cái tình trạng tổn thương tế bào lành và tiêu diệt tế bào ung thư. When the sensitivity of tumors, which is in most instances, is greater than that of normal tissue, we have a favorable therapeutic window. Khi mà tình trạng nhạy cảm với tia xạ của tế bào khối u cao hơn so với các cái tế bào lành thì đây là một cái tình trạng điều trị tốt. However, when our normal structures have a greater sensitivity than tumor, as is the case with the brainstem, with the optic pathway, and the cochlea, we can have difficulty delivering adequate dose to control tumor. Trong trường hợp mà tế bào lành nhạy cảm hơn với tế bào ung thư, ví dụ như là với những tế bào thị giác, những cái trường hợp của tổn thương thính giác, tế bào thính giác, thì đây là những tình trạng không thuận lợi để điều trị xạ trị cho bệnh nhân. The vast majority of radiation therapy is used via external beam approaches as compared to internal delivery or radioactive substances as we would use in thyroid cancer or neuroblastoma. Phần lớn thì những cái điều trị của chúng ta sẽ dùng là phương pháp xạ trị nguồn ngoài. Thế còn những phương pháp xạ trị trong hoặc là những phương pháp sử dụng những cái chất đồng vị phóng xạ thì ít được sử dụng. Chúng ta không hay sử dụng như là trong trường hợp ung thư tuyến giáp. In 5 quick steps, our approach for radiation delivery is very much interdisciplinary. We are considering the intent of treatment, the sequencing with surgery and radiation, the target, and what the best technique is indicated. Để mà hình thành một cái kế hoạch điều trị thì chúng ta cần phải trải qua những cái quy trình, đặt những cái câu hỏi như là liệu chúng ta bệnh nhân này có cần phải xạ hay không, mức độ xạ là như thế nào, rồi cần phải theo cái thứ tự nào như là phẫu thuật trước hay là xạ trị, rồi chúng ta cần phải chú ý đến những cái thể tích điều trị như thế nào và kỹ thuật nào chúng ta sử dụng cho bệnh nhân. The first step, which is often critical, is the mapping or simulation, where we construct a mobilization apparatus to secure the patient in the proper position, as shown here for a pediatric patient receiving brain tumor treatment. Ở đây, bước đầu tiên là chúng ta tiến hành mô phỏng cho bệnh nhân. Thì ở bước này thì chúng ta cần cố định bệnh nhân để tiến hành điều trị tối ưu cho bệnh nhân. Như chúng ta nhìn thấy hình ảnh trên này, đó là sử dụng là chúng ta đang mô phỏng một bệnh nhân bị u não. The second step is target delineation or contouring, where we integrate all available information, both pathology as well as imaging, to delineate our targets of interest as well as those tissues which we wish to avoid high dose. Tiếp theo là các bác sĩ sẽ lập thể tích xạ trị. Thì ở đây thì chúng ta sẽ dựa vào cái thể mô bệnh học của bệnh nhân cũng như là những cái hình ảnh học để chúng ta có thể dựng được những cái thể tích điều trị cũng như là những cái cấu trúc mà chúng ta muốn giảm cái liều xạ trị. In so much as radiation is very much an empirical science, we have various target volumes that have been defined over time that are disease specific. Ở đây thì chúng ta sẽ nói về các cái thể tích xạ trị. Chúng ta có rất nhiều các loại thể tích xạ trị và chúng thay đổi thì phụ thuộc vào từng loại mô bệnh học. Shown here is an example of a high-grade glioma where we're treating high dose to a central volume, but then treating a infiltrative tumor volume as well. So the volumes can be quite large in treating brain tumors. Đây là một cái ví dụ mà chúng tôi điều trị về cái u thần kinh đệm độ cao với những cái thể tích mở tương đối rộng để điều trị cho bệnh nhân. And that has consequences for side effects. Và đương nhiên là do đó nó sẽ có các tác dụng phụ. Just due to the nature of radiation delivery, there's no such thing as a perfect plan. There's always going to be some regions of the tissue that are going to get higher or lower dose than what is optimally desired.
Và đương nhiên là các cái kế hoạch thì nó cũng không phải là hoàn hảo, và do đó thì có những cái trường hợp mà tế bào u nhận được liều hơn hoặc là vượt quá cái liều mà chúng ta muốn chuyển đến. And when patients are ultimately treated, we need to ensure that every day when they're receiving a several week course of treatment, that they are getting the radiation delivered to the appropriate anatomy. Và mỗi lần điều trị thì chúng ta cần phải đảm bảo rằng là bệnh nhân được nhận cái liều điều trị đúng vào cái vị trí mà cần phải xạ trị. Let me switch to specific treatment of pediatric brain tumors. Tiếp theo là tôi sẽ chuyển sang cái phần xạ trị cho bệnh nhân ung thư nhi với có tổn thương ung thư thần kinh trung ương. Radiation has a critical role in the management of a multitude of pediatric brain tumors. Với những u thần kinh trung ương ở trẻ em thì xạ trị đóng vai trò cực kỳ quan trọng. I also had a case of a patient with a medulloblastoma associated with obstructive hydrocephalus. Ở đây thì tôi có một cái trường hợp bệnh nhân bị u nguyên bào tủy và cái tình trạng ổ não ung tủy. We recognize that diagnosis established by maximal safe surgical resection. Chúng ta nhận được cái chẩn đoán xác định bởi cái việc phẫu thuật lấy tối đa tổn thương. We also recognize the importance of staging following surgery, with M stage being very critical in overall prognosis. Và chúng ta cũng nhận thấy rằng là cái việc đánh giá cái nguy cơ là hết sức quan trọng sau khi phẫu thuật, và cái yếu tố M1 đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong chẩn đoán giai đoạn. Historically, we would classify these medulloblastoma tumors based upon their histopathologic appearance, either desmoplastic nodular, classic, or more aggressive large cell anaplastic. Tiếp theo là chúng ta sẽ phân loại tổn thương theo đặc điểm mô bệnh học. Đấy là một cái tổn thương dạng nốt đa hình, hay là tổn thương dạng kinh điển, hay là tổn thương tế bào lớn bất thục sản. As has been highlighted by my colleagues, though now we exist in an era where we're able to interrogate the genomics and classify the various tumor types based on molecular characteristics. Tiếp theo là chúng ta đang đến cái thời đại mà chúng ta sẽ phân loại theo những cái đặc điểm về sinh học phân tử. As shown here are four primary molecular subgroups of medulloblastoma. Ở đây tôi đề cập đến 4 cái nhóm quan trọng của u nguyên bào tủy. And we recognize that each subgroup has different genetic mutations as well as different biologic behaviors and prognosis. Ở đây chúng ta biết là mỗi nhóm này thì sẽ có đặc điểm sinh học phân tử khác nhau và chúng ta có cái tiên lượng hoàn toàn khác nhau. But this can be refined even further. So as we interrogate and continue to understand the molecular backbone, we can further refine these groups. Và sau đây thì ngoài ra thì chúng ta còn thấy là từ cái nhóm này chúng ta sẽ có rất nhiều các phân nhóm sinh học phân tử nữa, và tựa vào những cái nhóm này chúng ta phải phân thành nhóm nhỏ hơn. We've heard now how we would approach the management of an average risk medulloblastoma patient. Các bạn vừa nghe là chúng ta cái phương pháp điều trị cái u nguyên tủy bào với cái phân nhóm là mức nguy cơ trung bình. And just to focus on radiation, how did we get to our current dosing schema? Bây giờ chúng ta sẽ tập trung vào cái việc xạ trị. Again, radiation is very much an empirical science, and studies done in the 1980s demonstrated superior local control with higher dose of the posterior fossa. Và người ta nhận thấy là các nghiên cứu trước đây thì thấy là cái liều xạ trị đóng vai trò rất quan trọng. Cái nghiên cứu này cho thấy là nếu chúng ta xạ trị với cái liều thấp thì cái nguy cơ tái phát tại chỗ là rất cao. Questions arose: can you treat the posterior fossa and spinal cord without treating the supratentorium? Tiếp theo là chúng ta sẽ nói về cái vị trí xạ trị, là liệu là chúng ta vị trí xạ là hố sau và vị trí xạ dịch trục não tủy là đủ hay chưa. Unfortunately, that was associated with high risk of failure. Tuy nhiên thì chúng ta nhận thấy là nó cũng có cái nguy cơ thất bại so với cái điều trị này. So subsequent studies increased the dose of CSI to 36 gray without chemotherapy, and showed that without chemotherapy, 36 gray led to established outcomes.
Chúng ta nhận thấy là ở đây thì có cái nghiên cứu là phân nhóm ngẫu nhiên giữa cái liều xạ transduct dụng não tủy là 36 gray so với liều tiêu chuẩn là 2340 centigrade và không có điều trị hóa chất thì cho kết quả vẫn rất tốt. Of course, there was increased toxicity with the higher radiation dose, and so as is a paradigm in the management of pediatric cancers, we attempt to de-intensify the radiation by adding on chemotherapy. Và tất nhiên là khi chúng ta càng nâng liều xạ lên thì cái biến chứng càng cao. Do đó thì chúng ta cần phải tính xem là liệu có cách nào hạ liều xạ trị bằng việc thêm hóa chất vào kèm theo hay không. We've attempted to subsequently shrink the field size over time with mixed results. Và đồng thời là chúng ta cũng cố gắng là giảm cái thể tích xạ trị, nhưng ở đây chúng ta có rất là nhiều kết quả khác nhau. However, as Dr. Dahl demonstrated, we were able to demonstrate a average risk dose of 23.4 gray CSI with only involved field boosts to have equivalent outcomes as patients receiving entire posterior fossa boost. Và chúng ta thấy như là Dr. Trong đã cho chúng ta những cái nghiên cứu để so sánh những cái liều xạ não tủy 1800 hoặc là 2300 và cái việc xạ tại u hoặc là xạ hột sau. Unfortunately, further attempts to de-intensify dose of CSI down to 18 gray were found to be inferior. Tuy nhiên thì cái nghiên cứu đã thất bại vì với cái liều mà xạ toàn trục não tủy 1800 thì giảm cái tỷ lệ sống thêm của bệnh nhân. Although this study was conducted in an era before appreciation of the molecular subgroups. Tuy nhiên cái nghiên cứu này thì được tiến hành trước khi chúng ta có các phân nhóm về mặt phân tử. Very briefly, in terms of technique of craniospinal radiation, there are a number of techniques, but it's critical to be able to match the fields so that you don't over or underdose the entire craniospinal axis. Xin nói nhanh một chút về các kỹ thuật thì ở đây chúng ta sẽ có những kỹ thuật để đảm bảo được cái liều mà chúng ta chiếu xạ vào cái trục não tủy để không bị dưới liều hoặc là quá liều xạ. Over time, we've refined our technology to be able to deliver more conformal treatments to the involved field in an attempt to spare normal cranial neuroanatomy. Cùng với sự phát triển thì chúng ta có rất nhiều kỹ thuật mà giúp cho chúng ta kiểm soát cái liều tốt hơn, làm cho cái tập trung được liều và tổn thương mà chúng ta muốn xạ trị và giảm liều vào các quan lành. And now with even more advanced techniques using particle therapy such as proton, we're able to capitalize on the physics of the radiation to reduce excess dose to uninvolved tissues such as the mediastinum. Và tương tự như thế thì với cái sự phát triển hiện tại chúng ta có những cái xạ trị hạt nặng và những cái xạ trị hạt này thì giúp chúng ta kiểm soát được cái sinh học của cái hạt của xạ trị thay vì tổn thương nhiều cái quan lành như trước đây. There are still a number of complications from radiation that include fatigue, hair loss, infection, esophageal irritation, nausea, diarrhea, and hematologic toxicity. Và chúng ta thấy là có rất nhiều các độc tính cấp tính như là mệt mỏi, rụng tóc, viêm tai giữa, thay đổi vị giác, viêm thực quản, buồn nôn, đau bụng, tiêu chảy hoặc là độc tính liên hệ tạo huyết. We recognize the severe late toxicities of radiotherapy include neurocognitive impairment, growth deficiency, and hearing loss. Chúng ta cũng nhận thức được là việc xạ trị cũng gây ra rất nhiều tác dụng phụ mãn tính như là rối loạn về nhận thức thần kinh, rồi những cái rối loạn về mặt nội tiết cũng như là mất khả năng về mặt thính giác, thần kinh cảm giác. These are all a function of the dose, the volume, and the developmental age in which the child is treated. Trong đây thì người ta cũng liệt kê về cái liều xạ trị cũng như là cái hóa chất sử dụng. Other late toxicities include thyroid dysfunction, cataracts, lung disease, cardiac toxicity, infertility, and importantly, devastating secondary malignancies. Và một số những cái tác dụng phụ khác mà chúng ta có thể đề cập đến như là suy giáp, đục thủy tinh thể, những cái tổn thương bệnh phổi hạn chế, các độc tính tim, vô sinh và đặc biệt gây ra ung thư thứ hai. And a note on long-term toxicities,
Several of these demonstrate response curves that don't plateau and continue as a function of age. So 10, 15 years out, we can see continued accumulation of toxicities such as hearing loss, stroke, and secondary malignancies. Và chú ý rằng là những cái tác dụng phụ này nó không đi ngang mà nó vẫn tiếp tục tăng tích lũy theo thời gian, theo nhiều năm như 10 đến 15 năm, đặc biệt là những tổn thương liên quan đến thần kinh thính giác hoặc là những cái tổn thương đột quỵ. While we don't want to undertreat disease, we are recognizing that there may be more biologically favorable subtypes, such as the Wnt subtype, and that's an opportunity to de-escalate therapy. Và do đó thì chúng ta cũng không muốn là kiểm soát cái tại chỗ kém đi, mà hiện tại thì chúng ta cũng biết có rất nhiều những cái nhóm sinh học phân tử có tiên lượng rất tốt, và nhóm này thì với mục tiêu điều trị là chúng ta sẽ xuống thang điều trị. So on the current COG protocol, the Wnt subtype patients may receive 18 gray CSI. Và với cái protocol hiện tại thì với cái nhóm WNT thì chúng ta có thể xạ với cái liều 1800 centigrade và chúng ta chỉ hút liều tại chỗ. Given their biological favorable status and sensitivity to chemotherapy. Và nó rất là nhạy cảm với cả xạ trị và hóa trị. And when we look where we're at now with favorable subtype, we are able to de-intensify both chemotherapy and radiation, although this is still a question of study. Và ở đây chúng ta thấy là có rất nhiều phân nhóm thì chúng ta cũng có thể là giảm cái xuống thang điều trị như là trong hình vì nó với cái giảm liều xạ trị. So while we recognize that radiotherapy has well-established efficacy, it also has toxicity. Và chúng ta biết mặc dù nó có hiệu quả, thế nhưng nó cũng có rất nhiều tác dụng phụ. And as I noted, the toxicity can continue to manifest as a function of age. Và nó tiếp tục tăng lên theo tuổi. We think about the toxicity in terms of phases. Acute happening during treatment, subacute in the time immediately following treatment up to 6 months, and late, which is 6 months to a year plus out from treatment. Và chúng ta có thể phân các cái tác dụng phụ của xạ trị theo từng pha, như là pha cấp trong quá trình điều trị, pha bán cấp từ 6 tuần đến 6 tháng hoặc pha muộn trên 6 tháng điều trị. And again, this is a function of dose, volume, the sensitivity of target tissues, age, but interactions with extrinsic factors as well. Đó là một cái tác dụng cộng gộp của nhiều yếu tố như là liều điều trị, thể tích điều trị, thể tích của cái tổn thương, rồi tuổi và cái tương tác của những cái yếu tố bên trong. This may include neurocognitive impairment as a function of age and dose. Liên quan đến vấn đề về thường về nhận thức thì đó là một cái yếu tố ảnh hưởng bởi liều và tuổi. It can include endocrinopathy, with differential hormone sensitivity to radiation becoming impaired as a function of time. Theo là về cái hệ thống nội tiết thì cũng có rất nhiều cái hormone nó bị ảnh hưởng về mặt chức năng liên quan đến sau xạ trị. We also now further appreciate the effect of radiation on the cerebrovascular system, and we can see increased stroke risk as a function of cranial radiation over time. Và chúng ta cũng biết là hiện nay có những nghiên cứu cho thấy là cái các cái bệnh lý mạch máu sau khi chúng ta xạ trị nó tăng cái nguy cơ bị đột quỵ sau khi chúng ta xạ toàn não. We also can see more global effects on psychosocial function. We can see survivors who received cranial radiation being in less productive relationships, holding less esteemed employment, and also having issues with depression. Chúng ta cũng biết là hiện nay quan tâm đến các vấn đề về tâm lý xã hội thì với những người sống sót sau khi chúng ta điều trị xạ trị thì họ cũng bị ảnh hưởng rất nhiều đến cái công việc của họ, đến cái mối quan hệ của họ trong xã hội. As you heard from Dr. Dahl, in some instances, the very young who are most sensitive, we can attempt to avoid
upfront radiation with high dose chemotherapy. Với những trẻ nhỏ thì theo cái bài báo cáo của tiến sĩ Doe thì chúng ta cũng biết là có thể sử dụng hóa trị để tránh cái việc điều trị xạ trị cho bệnh nhân. And in some cases, the data is very encouraging with respectable overall survival in these patients having successfully avoided radiotherapy at such a young age. Cái nghiên cứu này cho chúng ta thấy là về cái sống thêm của bệnh nhân đã được điều trị hóa trị và không xạ trị với những trường hợp trẻ nhỏ. Of course, there can be significant late effects from intensive chemotherapy as well. Mặc dù là chúng ta biết là với những điều trị hóa chất liều cao cũng sẽ gây ra những tác dụng không mong muốn ở tương lai. So when we have to use radiotherapy, we try to de-intensify where possible. Chúng ta biết được cái tác dụng phụ của xạ trị thì chúng ta cố gắng thay đổi cái liều xạ tối đa có thể. And when we use appropriate techniques to minimize uninvolved tissue dose delivery, we can improve cognitive outcomes. Với cái điều trị bằng những kỹ thuật mới và tập trung liều vào cái thể tích cần xạ trị thì chúng ta có thể cải thiện được cái tình trạng nhận thức của bệnh nhân. Just a few more comments on toxicity. Có một số những tác dụng nữa của xạ trị. Again, radiation therapy is very much empirical science. We have well established the sensitivities of critical structures to radiation as a function of dose. Chúng ta cũng biết là với xạ trị thì nó sẽ có thể gây ra rất nhiều các cái tác dụng phụ không có thể phục hồi được cho bệnh nhân và có rất nhiều báo cáo về cái vấn đề này. Shown here is data regarding radiation-induced optic neuropathy as a function of dose and then dose per fraction. Đây chúng ta thấy là có thể nhận thấy cái tác dụng phụ liên quan đến bệnh lý thị giác phụ thuộc vào xạ trị và theo cái liều cũng như là theo những cái phân liều xạ trị. Using these relationships, we can minimize the risk of any undue injury to uninvolved structures. Bằng những kỹ thuật khác nhau thì chúng ta có thể hạn chế được những tác dụng phụ liên quan đến xạ trị. With more modern imaging techniques, we're able to resolve more insidious effects of radiation therapy. Bằng những kỹ thuật tân tiến hiện tại thì chúng ta có thể giảm được rất nhiều các tác dụng phụ liên quan đến xạ trị. We can see as a function of even low dose of radiotherapy, cortical thinning in patients who have been treated for tumors. Ở đây chúng ta có thể thấy được các cái thuật toán so sánh giữa cái liều xạ trị và các tác dụng phụ liên quan đến vỏ não. We can also see some differential response with regards to sensitivity. For example, temporal lobes showing more sensitivity than other structures of the brain. Chúng ta cũng để nhận thấy là với những cái vị trí vỏ não khác nhau thì nó cũng có cái sự nhạy cảm với tia xạ khác nhau. Ví dụ như là cái vỏ não thái dương có độ nhạy cảm tia xạ rất là cao. And in North America, we have an effort among radiation oncologists called PENTEC, which is focused on establishing the thresholds of radiation that can cause toxicity. Và ở Bắc Mỹ thì chúng tôi cũng có những cái cố gắng để nghiên cứu, trong đó có nghiên cứu PENTEC là cái nghiên cứu mà chúng tôi cố gắng tìm ra cái ngưỡng của các cái mô lành có thể chịu đựng được tia xạ. So we will propose guidelines based upon these efforts, looking at all the different factors that can potentially influence the late side effects. Và do đó thì chúng tôi cũng tìm kiếm nhiều những cái yếu tố có thể ảnh hưởng đến cái tác dụng muộn của tia xạ. And that will help us establish appropriate survivorship guidelines. Và từ đó thì cho chúng tôi có thể đưa ra được cái khuyến cáo về những cái khuyến cáo cho các bệnh nhân mà sống lâu sau điều trị. So with that, I'll thank you, and I'm happy to answer any questions and happy to speak more specifically to some radiotherapy consideration with the cases.
Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe và tôi rất mong muốn được trả lời những cái câu hỏi của quý vị về vấn đề xạ trị. Có câu hỏi ở trong chat box, xin nhờ bác sĩ Hùng dịch giúp ạ. There are several questions for you. The first question is that for patient diagnosed with grade 3 ependymoma and receive gross tumor resection with no tumor cell at margins, does radiotherapy treatment play any roles in that situation? So this is a grade 3 anaplastic ependymoma that was resected with negative margins. Is that correct? Yes. So with regards to ependymoma, we know that extensive resection is most critical for outcome. However, even for a classic grade 2, we do see a benefit of local control with radiotherapy, and that is more pronounced with grade 3. So I would offer adjuvant radiotherapy in that instance. Chúng ta đều biết là với cái trường hợp này là một cái u màng não thất độ 3 và đã được phẫu thuật với diện cắt âm tính, thì câu hỏi là liệu cái xạ trị có vai trò hay không? Thì chúng ta đều biết với cái u màng não thất thì phẫu thuật đóng vai trò quan trọng nhất là phải lấy hết tổn thương. Tuy nhiên thì ngay cả với u màng não thất độ 2, người ta đã thấy lợi ích khi có xạ trị bổ trợ. Với u màng não thất độ 3 thì cái lợi ích nó rõ ràng hơn. Do đó với những trường hợp này thì vẫn có cái chỉ định điều trị xạ trị cho bệnh nhân. The next question is that could you please share some experience using gamma knife in pediatrics who have CNS tumors? So the use of high dose radiotherapy, radiosurgery in pediatric patients is less well established, but it does provide a superior dose deposition geometry that can potentially spare uninvolved brain. So I have a vast experience in treating pediatric patients with gamma knife who have limited recurrent disease, such as ependymoma or metastatic disease from UNGs or neuroblastoma. Chúng ta tiếp theo câu hỏi là liệu ông có thể chia sẻ một số kinh nghiệm sử dụng gamma knife trong điều trị ung thư thần kinh trung ương ở trẻ em hay không? Thì ông cũng nói là chúng ta cũng nên biết là với cái điều trị liều cao ấy, xạ trị ở trẻ em thì hiện tại chúng ta chưa có nhiều những cái dữ liệu. Tuy nhiên ông ấy cũng có rất là nhiều kinh nghiệm trong điều trị gamma knife với những trường hợp tổn thương tái phát di căn ở trẻ em. We are able to achieve excellent local control, and we do not observe any significant toxicities. Với những cái điều trị xạ trị gamma knife thì chúng ta có thể cho cái liều cao và tổn thương và giảm cái liều vào cơ quan lành, và do đó thì chúng ta giảm các tác dụng phụ. The third question is that for patients diagnosed with medulloblastoma and being treated with radiation combined with vincristine, what should we do when they suffer from neutropenia? Should we use GCSF to increase neutrophil and using vincristine, or we just wait to see the neutrophil recovery and delay RT, or can we continue RT without vincristine? So my perspective is similar to that of Dr. Dahl in that I think you should offer maximal supportive care to be able to continue the radiation. Once you start the radiation, you want to be able to finish without significant disruption, because disruptions will decrease the efficacy of the therapy, same as with systemic therapy. And that's been demonstrated. So where possible, I would offer maximal supportive care. And if need be, I might hold the vincristine chemotherapy and to continue with radiation. It's not uncommon in the adult patient population with medulloblastoma
that they are not able to continue the chemotherapy through radiation, and they'll just get it in the adjuvant setting. Với câu hỏi tiếp theo là với những bệnh nhân được chẩn đoán là u nguyên bào tủy và được điều trị xạ trị phối hợp với cả vincristine hóa xạ đồng thời, thì liệu là chúng ta sẽ làm gì nếu mà bệnh nhân có hạ bạch cầu? Chúng ta có thể sử dụng cái thuốc kích bạch cầu và tiếp tục điều trị vincristine, hay là chúng ta sẽ chờ cho khi bạch cầu hồi phục và chúng ta trì hoãn xạ trị, hay là chúng ta có thể là tiếp tục xạ trị và không có vincristine. Thì ông ấy cũng rất đồng ý với cả giáo sư Don là chúng ta sẽ cố gắng là không trì hoãn điều trị xạ trị, bởi vì chúng ta biết là nếu mà chúng ta có trì hoãn điều trị xạ trị thì cái nguy cơ thất bại rất là cao. Thế nên với những trường hợp này thì chúng ta sẽ chăm sóc bệnh nhân tối đa và tiếp tục xạ trị cho bệnh nhân, và cũng có rất nhiều trường hợp là chúng ta có thể dừng hóa chất trong cái quá trình xạ trị, và lưu ý là chúng ta phải duy trì cái xạ trị liên tục. Okay. Yeah, at radiation technique questions. For patient with medulloblastoma, so we give patient the CS8 with 2 or 3 isocenters. So often the fields be overlap. So the hot pot could go to reach to 115 to 120% dose, or sometimes it's underdose. And we can use the 15 MV with some patient, with high BMI. So according to your experience, how to restrict the hotspot in overlap fields to accept the to have the accept dose like 95% dose, and using the energy dose like 15 MV could be recommended to children or not? So we often avoid the higher energy such as 15 MV because of concern of increased neutron production, which may incur greater late effects. We'll generally use 6 to 10 MV for treating our pediatric patients. To reduce the heterogeneity, we will feather the field at the junctions, and that can be done with a shift every few sessions, or it can be done with shifts within each session. And currently, we are employing shifts within each session to feather that junction and get better homogeneity with each treatment. Thì thứ nhất là với cái mức liều năng lượng là 15 MV thì ông ấy không ủng hộ, vì nó sẽ sinh ra hạt neutron và sẽ gây ra nhiều tác dụng phụ trong tác dụng phụ muộn. Thế do đó thì người ta sử dụng là 6 đến 10 MV mà thôi. Với cái câu hỏi về cái kỹ thuật là với những trường hợp mà bệnh nhân bị u nguyên bào tủy, xạ trùng não tủy với 2-3 tâm thường bị chồng liều, làm cho cái liều điểm hot lên đến 115 đến 120 hoặc là hụt liều ấy, thì ông ấy cũng nói là chúng ta có thể làm phẳng cái trường chiếu tại những cái điểm nối, thì nó có thể giúp để giảm được cái liều hot. We have two cases for discussion. Do you receive the email I sent you, Dr. Steve? Yes, I'm happy to review the cases if you want to bring them up. Vâng ạ. The first case is the 9-year-old girl who is diagnosed with medulloblastoma with extensive nodularity in 2019. She was treated with incomplete resection surgery, chemotherapy, and then radiotherapy.
We stopped treatment in October 2019, 22 months from now. And this year in July, she had relapsed tumor and confirmed with the second surgery. In the first time, she was received the radiation therapy with 36 gray on the brain and spine, and primary tumor boost 54 gray, and clinical sign when stop treatment is good, no headache, no paralysis. And we follow up with brain MRI every 3 months. This is the MRI after 1 year of treatment in October 2020. And then the January this year, we can see some residual disease. And it progressed in the April. And then July, at that time, the surgeon decide to do the second surgery, and the diagnosis was confirmed is relapsed medulloblastoma. We reevaluate, and just the localized relapsed medulloblastoma. The question for you: should we do the radiation, and what is the complication of the treatment? Đây là một trường hợp mà một bé nữ 7 tuổi đã được chẩn đoán u nguyên tủy bào từ năm 2019, đã được điều trị hóa chất và xạ trị. Tuy nhiên là trong quá trình theo dõi thì thấy là có hiện tượng tái phát, và bệnh nhân đã tái phát từ tháng 7 năm 2021 sau khi mà được mổ cắt u. Thì bây giờ chúng tôi có hỏi là liệu có nên điều trị xạ trị trong trường hợp này không? Okay, this is a very interesting case, and certainly something that I have experienced before, unfortunately, where a patient can recur locally after having full combined modality treatment, including surgery, chemotherapy, and radiation therapy. In instances like this, I think it's appropriate to have a maximal safe re-resection, as was done, because we do recognize that the volume of gross residual disease does impact overall outcome. And that can in part be addressed with increased dose of radiation therapy, but in this setting, a patient having had full craniospinal with the boost, it becomes difficult. But there is data that we have, some small series that have established the feasibility of reirradiation, although it's generally done at lower doses. Đây thì chúng ta có một cái câu hỏi là về điều trị xạ trị lại sau khi đã điều trị, thì ông ấy cũng có rất là nhiều kinh nghiệm. Không may là cũng có các bệnh nhân cũng đã trải qua cái tình trạng này, tức là bệnh nhân đã được điều trị cả phẫu thuật, cả hóa xạ trị và sau đó có tái phát tại chỗ. Thì trong trường hợp này thì việc phẫu thuật lấy tối đa tổn thương là quan trọng nhất, thì chúng ta đã thực hiện rồi. Thế còn cái việc xạ trị lại thì hiện tại là rất khó, tại vì bệnh nhân đã xạ trước đây và cái liều tối đa thì cũng đã đạt rồi. Thì tuy nhiên thì ông nói rằng cũng có những cái dữ liệu hiện tại thì cho thấy chúng ta có thể xạ lại, tuy nhiên với một cái liều thấp hơn so với cái liều tiêu chuẩn mà chúng ta đang dùng. What I would recommend is a dose in the range of 25 to 30 gray, fractionated at 1.5 to 1.8 gray per session. By using smaller fractionation sizes, this may be more gentle on normal tissue,
And I would want a minimum of a year from the prior treatment, which seems to be the case, to allow for some recovery. But we're increasingly doing reirradiation with combined doses of less than 80 gray or so, with good outcomes without significant toxicity and some durability of control. So we radiate 25 to 30 gray for patient, but we have to wait about 1 year from the first radiation to do the re-radiation. And what do you think about the gamma knife for this case? So that's a very interesting question. I feel better about gamma knife in the setting of recurrent ependymoma. For medulloblastoma, the propensity for craniospinal dissemination is much higher. And so I think a more comprehensive approach, including redo of CSI, is more indicated. You can start with radiosurgery and then observation and then retreat potentially with a craniospinal if you're trying to spare toxicity. But the fact is we don't have great data on that scenario. Vâng. Như lúc nãy thì bác có nói là cái liều mà chúng ta hạ xuống thì có thể là liều là 25 đến 30 gray để điều trị, và tốt nhất là nên cách cái điều trị xạ trước khoảng 1 năm để hạn chế các tác dụng phụ. Về cái câu hỏi là điều trị xạ gamma knife thì trong trường hợp này thì ông nói là thì đấy cũng là một cái ý tưởng hay. Ông ấy có sử dụng xạ gamma knife trong trường hợp là u màng não thất. Tuy nhiên với u nguyên tủy bào thì chúng ta biết là nó có cái nguy cơ mà di căn dịch não tủy nhiều hơn, thế nên là nó cũng rất là cẩn trọng. Thì với những trường hợp này thì chúng ta có thể tiến hành xạ phẫu trước cho bệnh nhân, và sau đấy thì chúng ta có thể theo dõi và cân nhắc xạ lại trục não tủy sau đấy. The second case. What is it? The second case is the male, 14 years old. He has the headaches and hemiplegia during 2 months, and he was diagnosed with high-grade glioma. The MRI post-operation shows the lesion with large infiltrate through left thalamus midbrain. Here you can see the MRI. The treatment strategy was defined with the radiation follow-up by medicine temozolomide. And the question is, in our hospital, we can perform 8-3K. Is it necessary for to molecular analysis to confirm the diagnosis? And with the pathology, can we treat this patient as diffuse midline glioma? What's your opinion about our treatment strategy? Sure. Based on imaging alone, for tumors that are involving the midline structures, it's fairly compelling for diffuse midline glioma just radiographically. The addition of information of the molecular pathology to know that this is in fact an H3K27M tumor or another variant is helpful prognostically, but at this point wouldn't necessarily change our therapeutic approach apart from a clinical trial.
So I don't think that it is absolutely critical to be able to obtain molecular pathology in this case. Unfortunately, this particular tumor involving thalamus, basal ganglia, is not a tumor that would be amenable to surgical resection. So I agree with radiotherapy, likely with some form of chemotherapy. Temozolomide has not been demonstrated to have the same efficacy that it does in adults with these types of tumors, but I do think that it's a safe and reasonable adjuvant to radiation. Vâng. Chị Thành có thể share trở lại cái cây lúc nãy không ạ? Đây là một cái trường hợp mà trẻ nam 14 tuổi thì trẻ vào viện vì cái tình trạng đau đầu và đã 2 tháng nay thì trẻ đã được tiến hành phẫu thuật là lấy tổn thương u một phần ở cái vị trí đồi thị ở bệnh viện Việt Đức, và kết quả đưa ra thì đó là một u thần kinh đệm độ cao và nghĩ đến là nó có tổn thương vào đường giữa, thì có cái hình ảnh cầu hưởng từ và tiếp theo đó là cái câu hỏi là sẽ điều trị cho bệnh nhân như thế nào khi mà mình không làm được một số những cái đột biến quan trọng được đề cập đến như là H3K, 7M. Thì bác ấy cũng nói rằng là trên hình ảnh và trường hợp này thì cũng nghĩ đến là nó có cái tổn thương vào đường giữa. Cái việc làm đột biến H3K 27M thực ra thì nó cũng có ý nghĩa trong cái vấn đề tiên lượng và nó cần dùng trong nghiên cứu, tuy nhiên nó không phải là tuyệt đối bắt buộc để chúng ta có thể điều trị bệnh nhân. Do đó thì cái việc này thì cũng không cần phải là mình quá phải làm cái xét nghiệm này. Với trường hợp này thì do là phẫu thuật không lấy được tổn thương thì cái việc điều trị xạ trị là phù hợp với bệnh nhân. Mặc dù là temozolomide thì hiện tại là chưa đưa rõ cái lợi ích ở trẻ em so với người lớn, tuy nhiên thì nó cũng có thể được phối hợp như là một cái bổ trợ cho điều trị xạ trị ở bệnh nhân này. Tôi cũng có comment đối với cái hình ảnh này, cho quay lại hình ảnh. Đối với cái u thần kinh đệm thì chúng ta cũng phải phân biệt đó là u thần kinh đệm ở đường giữa. Bây giờ ngày nay người ta cho là u thần kinh đệm đường giữa thì người ta phân nhóm vào là nhóm 3 hoặc nhóm 4. Thế thì đối với hình ảnh mà ngấm thuốc như thế này mà u thần kinh đệm độ cao thì chúng ta sẽ nghĩ tới là u thần kinh đệm ở đường giữa và độ cao. Giải phẫu bệnh thì không biết là giải phẫu bệnh người ta ghi là astrocytome hay là cả oligo nữa. Giải phẫu bệnh thì người ta nghĩ tới là có cả các cái tế bào astrocytome, tức là GFAP dương tính và cả oligo. Và đặc biệt là chúng ta nhìn thấy đó là cái yếu tố rất là quan trọng đối với u thần kinh đệm. Tại vì tất cả cái H3K hay 7M chỉ là nghiên cứu thôi. Chúng ta thực tế lâm sàng thì chúng ta phải dựa vào thực tế. Thứ nhất là một cái u não thì dựa vào vị trí. Vị trí này chúng ta nhìn thấy là vị trí này là không thể cắt bỏ được toàn bộ và phẫu thuật chỉ là giảm bỏ thể tích và lấy được bệnh phẩm. Thứ hai nữa đó là bản chất giải phẫu bệnh. Giải phẫu bệnh ở đây là chúng ta nghĩ tới đó là u diffuse của cả cái dòng oligo và cả cái dòng astrocytome, tức là đây là cái dòng mix. Cái dòng oligo này nó rất nhạy cảm đối với điều trị hóa chất và xạ trị. Còn dòng astrocytome thì đây là cái nhóm mà nó sẽ kháng trị. Và một cái yếu tố tiên lượng xấu đó là IDS1, IDH1 ấy, là âm tính. Thì đây là cái yếu tố là tiên lượng là sẽ kháng trị. Do vậy là chúng ta sẽ phải phân loại cái nhóm này. Hình ảnh thì là như các bạn nhìn thấy là người ta nghĩ đến là u độ 2. Nhưng cho cái hình ảnh thì ngấm thuốc, nên là khi mà chúng ta quyết định chẩn đoán thì đối với bệnh nhân này chúng ta phải chẩn đoán là ít nhất là độ 3. Để chúng ta phải khẳng định với nhau là chẩn đoán một cái giải phẫu bệnh của thần kinh thì bắt buộc phải dựa cả vào hình ảnh nữa, chứ không chỉ dựa đơn thuần là kết quả mà các đọc. Tại vì đôi khi cái bệnh phẩm mà cái vùng chảy máu đấy thì bác sĩ mải mê cầm máu, rồi là có khi hút vào trong ống hút, rồi là có khi lại đốt, nên là cái bệnh phẩm nó không điển hình. Do vậy là bao giờ cũng phải phân biệt như vậy, là chúng ta phải khẳng định đây là u độ cao là chắc chắn và u độ 3. Thế mà khi mà u độ 3 mà IDH1 âm tính vị trí này thì chúng ta phải điều trị như phác đồ line của một cái độ 4. Đấy là cái hướng mà chúng ta phân tích trên lâm sàng. Thì cái ca này chúng ta phải điều trị như một cái gliom độ 4 ở đường giữa, chứ chúng ta không thể có một cái thái độ như điều trị độ 3. Xin hết ạ.
Thank you, Professor Steve Borstein, for your presentation on radiation therapy for central nervous system tumor in children. We will close this morning session here, and we hope that hopefully we will have more opportunities to work with you in the upcoming time. Thank you. Thank you so much. I really appreciate it. Như vậy là chương trình trong buổi sáng nay xin được kết thúc tại đây, và sau khi nghỉ trưa thì kính mời quý vị sẽ quay lại để tiếp tục chương trình đào tạo vào buổi chiều bắt đầu vào lúc 14 giờ. Xin trân trọng cảm ơn ạ. Bye bye.